Được rồi, biết rồi, gặp lại sau. Anh vẫy tay, quay người bước về phía chiếc xe riêng đang chờ sẵn. Đứng đó, ánh mắt Vương Thế Khoan thoáng chút trầm buồn. Hắn ta tự nhủ, mọi người có thể không hiểu ý nghĩa đằng sau những món quà này, nhưng hắn ta Hà Văn Triệt lẽ nào cũng không cảm nhận được sao? Trong văn phòng, Lý Anh Nam ngồi lại một mình, suy tư. Nếu đây chỉ là một chuyến thăm của một doanh nhân bình thường, bà chẳng cần phải cân nhắc quá nhiều. Nhưng Trương Dịch lại là một nhân vật quá đặc biệt. Tầm ảnh hưởng của hắn không chỉ giới hạn ở lĩnh vực công nghệ hay kinh doanh, mà còn chạm đến cả chính trị quốc tế. Không ít người thậm chí còn gọi hắn là người mở đường và khai phá trọng yếu của thế kỷ 21, khi đưa công nghệ của Hoa Hạ vượt qua phương Tây, đặc biệt trong các lĩnh vực chip bán dẫn và năng lượng. Chính vì thế, chuyến thăm này thu hút sự chú ý không chỉ của bà mà còn của cả giới lãnh đạo cao cấp. Nếu không có bất kỳ động thái nào, bà sẽ bị xem là né tránh, thậm chí sợ hãi trước sự hiện diện của hắn. Nhưng nếu phản ứng thái quá, điều đó có thể gây ấn tượng rằng bà đang quá mức lo lắng, tự chuốc thêm áp lực không đáng có. Dù nghe Vương Thế Khoan và Hà Văn Triệt tranh luận ồn ào, Lý Anh Nam vẫn nhận ra mỗi người đều có quan điểm hợp lý theo cách riêng. Lý Anh Nam sau khi cân nhắc, quyết định sẽ giám sát Trương Dịch trong bóng tối để đảm bảo hắn ta không có bất kỳ hành động bất thường nào tại đảo Đông Cực. Tuy nhiên, để tránh bị phát hiện, việc cử người theo dõi trực tiếp bị gạt bỏ. Thay vào đó, bà đưa ra một ý tưởng mà bản thân cho là rất thông minh, lắp đặt hệ thống giám sát tân tiến trong phòng khách sạn nơi Trương Dịch sẽ lưu trú. Theo thông tin nhận được, Trương Dịch sẽ ở tại khách sạn Lô Bình, khách sạn sang trọng nhất tại Tề Bắc, do Mediatek tập đoàn sắp xếp. Bà quyết định cho lắp đặt các thiết bị giám sát tối tân trong tất cả các phòng hạng sang của khách sạn, đặc biệt là phòng của Trương Dịch. Bất kỳ hành động nào của hắn cũng sẽ bị bà phát hiện ngay lập tức. Ngoài ra, Lý Anh Nam còn nghĩ đến một khía cạnh khác. Bà biết Trương Dịch không chỉ là một doanh nhân xuất sắc mà còn nổi tiếng với vẻ ngoài cao lớn, điển trai. Ý nghĩ về việc có thể nhìn thấy Trương Dịch trong những khoảnh khắc riêng tư khiến bà cảm thấy thú vị. Biết đâu, bà cười thầm, lại được ngắm anh ta tắm nữa thì sao? Sau khi định hình kế hoạch, bà ngay lập tức gọi cho người phụ trách bộ phận tình báo, yêu cầu tiến hành lắp đặt thiết bị giám sát tại khách sạn Lô Bình. Tuy nhiên, người phụ trách ngập ngừng, báo rằng khách sạn này thuộc sở hữu của Giang gia, một thế lực lớn tại đảo Đông Cực, nên việc triển khai không hề dễ dàng. Lý Anh Nam gõ bàn, giọng chắc nịch, khó khăn thì các anh tìm cách vượt qua. Bộ phận tình báo của chúng ta được nuôi để làm gì nếu không phải cho những lúc như thế này. Các anh cứ lấy lý do kiểm tra vệ sinh hay an toàn phòng cháy chữa cháy gì đó mà vào làm việc. Người phụ trách vẫn e ngại, nhẹ nhàng phản bác, lãnh đạo, làm vậy có phần lộ liễu. Nhưng nếu ngài yêu cầu, chúng tôi vẫn có cách để hoàn thành nhiệm vụ mà không bị phát hiện. Lý Anh Nam gật đầu hài lòng, tốt, cứ làm kín đáo. Tôi nghe nói loại thiết bị giám sát này rất dễ bị phát hiện qua điện thoại, đúng không? Người phụ trách cười đáp, những thiết bị dân dụng thì đúng, nhưng chúng tôi sử dụng loại cao cấp, đảm bảo sẽ không để lại dấu vết. Bà cười mãn nguyện, tốt lắm, làm ngay đi, dù có bị phát hiện, tôi cũng sẽ không để lộ mình đứng sau. Ai dám chắc đó là tôi, cùng lắm đổ lỗi cho khách sạn. Tâm trạng của bà phấn chấn hẳn lên, ý nghĩ về việc được nhìn thấy thiên tài kinh doanh với vẻ ngoài hào hoa khiến bà cảm thấy kế hoạch của mình không chỉ thông minh mà còn đầy thú vị. Trong khi đảo Đông Cực tất bật chuẩn bị, Trương Dịch lại không mấy bận tâm đến chuyến đi này. Với hắn, đây chỉ là một buổi giao lưu hình thức. Công nghệ chất bán dẫn của Mediatek tập đoàn dù có tiên tiến đến đâu cũng không đáng để anh chú ý, vì so với hệ thống Nguyệt Thần mà hắn phát triển, họ đã tụt hậu tới 500 năm. Lần này, mục đích chính của hắn là tìm hiểu cơ sở của Mediatek tập đoàn. Nếu có thể nắm quyền kiểm soát doanh nghiệp chủ lực của đảo Đông Cực, hắn sẽ có được sức ảnh hưởng khổng lồ tại khu vực này. Trương Dịch chỉ mang theo 2 nữ trợ lý, những người chịu trách nhiệm quản lý sinh hoạt hàng ngày cho hắn, cùng với một nhóm khoảng 10 nhân viên của tập đoàn để hỗ trợ công việc. Hắn không có quá nhiều sự chuẩn bị trước, chủ yếu dựa vào việc quan sát và ứng biến trên đường đi. 3 ngày sau, vào buổi sáng sớm, tại căn phòng rộng lớn của mình, Trương Dịch đang được 2 nữ trợ lý trong trang phục chỉnh tề phục vụ. Họ giúp hắn đánh răng, rửa mặt, thậm chí cả việc mặc quần áo cũng không cần hắn tự tay làm. Cuộc sống của hắn thực sự đạt đến đẳng cấp hưởng thụ. Nặc nặc, bật chiếc tivi màn hình lớn 100 inch đối diện bức tường. Trương Dịch vừa xúc miệng vừa nói, chuyển sang kênh tin tức về eo biển đi. Chiều nay chúng ta sẽ đến đó, anh muốn nắm qua tình hình đối phương. Vâng, thưa chủ nhân, nặc nặc đáp và nhanh chóng đổi kênh. Tin tức trên màn hình hiển thị những vấn đề liên quan đến đảo Đông Cực. Các bản tin, dù bị chỉnh sửa và đưa ra nhiều quan điểm phiến diện, vẫn cung cấp một vài thông tin đáng chú ý. Trương Dịch chỉ cần nhìn thoáng qua cũng đủ để nắm bắt những điểm mấu chốt. Hắn nhếch môi cười lạnh, thốt lên, vẫn là kiểu suy nghĩ hẹp hòi, tự chuốc lấy thất bại, thật đúng là châu chấu đá xe mà. Nói rồi, Trương Dịch vươn vai, liếc nhìn 2 nữ trợ lý đang quỳ gối bên cạnh với vẻ mặt hân hoan. Hắn đưa tay xoa đầu họ, nói, 2 em chuẩn bị đồ đạc đi,
hôm nay sẽ cùng anh đến đảo Đông Cực. Cả hai vui sướng đáp lại, vâng, thưa chủ nhân. Ở một bãi biển thuộc đảo Đông Cực, Charlie, huấn luyện viên trưởng người nước ngoài đang hướng dẫn một nhóm tân binh. Với kinh nghiệm dày dặn của một cựu giáo viên huấn luyện thể chất chuyên nghiệp, Charlie vốn đặt ra những tiêu chuẩn rất khắt khe cho học viên. Tuy nhiên, khi tới đảo Đông Cực, ông nhanh chóng nhận ra mọi thứ ở đây hoàn toàn khác biệt. Thật không thể tin nổi, Charlie lẩm bẩm, nhìn đám binh sĩ đang tập chạy. Chỉ mới chạy được 5 km, họ đã ngã vật xuống đất, than thở om sòm như thể vừa trải qua một cuộc hành xác. Ban đầu, Charlie tràn đầy nhiệt huyết với công việc, nhưng sự lười biếng và thiếu động lực của các học viên khiến ông mất hết tinh thần. Giờ đây, ông cũng chỉ làm việc cho qua ngày, chủ yếu hướng dẫn họ thực hiện vài bài tập cơ bản như chạy bộ hay kéo xà đơn. Cái nơi chết tiệt này đúng là hết thuốc chữa. Charlie chửi thề, tiện tay lấy từ túi áo ra bầu rượu rum, uống một ngụm lớn. Dù biết trong quân đội cấm uống rượu, nhưng ở đây, chẳng ai đủ can đảm để kiểm soát ông, một nhân vật quyền lực đến mức khó ai dám đụng vào. Charlie ngao ngán nhìn nhóm binh sĩ trước mặt, thầm nghĩ, mọi người đều chỉ đang giả vờ làm việc, tại sao mình lại phải nghiêm túc chứ? Charlie đã quen với việc được các lãnh đạo từ trên xuống dưới đặc biệt chăm sóc mỗi khi có đợt thị sát. Qua thời gian, ông dần cảm thấy mình như một vị thổ hoàng đế tại nơi này. Khi đang phàn nàn về sự vô dụng của binh lính tại đây, tự hỏi vì sao mình lại phải chịu đựng công việc không mấy ý nghĩa này. Điện thoại trong túi ông bỗng vang lên với giai điệu nhạc chuông sôi động, "Girl, you know I want your love." Charlie nhíu mày, chỉ có rất ít người biết số điện thoại của ông, càng hiếm khi ai ở đảo Đông Cực liên lạc với ông qua cách này. Điều này khiến ông nhận ra cuộc gọi có thể đến từ quê nhà, bên kia đại dương. Nhìn vào màn hình, thấy tên người gọi, Charlie lập tức trở nên nghiêm túc, "Alo, James, lâu rồi không gặp." Đầu dây bên kia, James cười sang sảng, "Charlie già, dạo này tận hưởng kỳ nghỉ ở đảo Đông Cực thế nào rồi?" "Oh my god, đừng nhắc tới nữa." Charlie phàn nàn, "Cả ngày nhìn đám nhóc lười biếng này, nếu ở căn cứ huấn luyện hải quân trước đây, tôi đã đá mông chúng và bảo chúng về nhà tìm mẹ rồi." James bật cười, đúng là lũ vô dụng, nhưng ông cũng biết, ông không đến đây để huấn luyện thật. Dù chúng có xuất sắc đến đâu, cũng chẳng mang lại lợi ích gì cho chúng ta, cứ làm cho có hình thức là được rồi. Charlie cũng cười theo, ha ha, đúng vậy, bọn chúng còn chẳng buồn giấu sự giả tạo. Giỏi nhất chắc cũng chỉ là cởi nội y, treo lên cổ rồi đầu hàng. Diên đổi giọng, tôi vừa đến đảo Đông Cực, ra quán rượu làm vài ly đi. Tôi nhớ gần đây có một quán rất tuyệt, giờ cũng không đồng đầu. Charlie gật đầu, được, tôi đến ngay. Diên là một nhân vật đặc biệt, thuộc cơ quan tình báo trí tuệ nhân tạo của phiêu lượng quốc, chuyên phụ trách các hoạt động tại đảo Đông Cực. Trong nhiều năm qua, Charlie không liên hệ với quân đội chính thức của phiêu lượng quốc mà chủ yếu làm việc qua James. Mỗi lần James đến đảo Đông Cực, ông thường rủ Charlie uống rượu và đôi khi giao vài nhiệm vụ. Charlie cúp điện thoại, liếc nhìn đám binh sĩ đang nằm vật ra như những con chó chết sau một buổi chạy bộ ngắn. Ông khịt mũi, lắc đầu rồi lên chiếc xe Jeep của mình, rời khỏi quân doanh. Không lâu sau, Charlie đến quán rượu quen thuộc. Trong góc phòng, James đã ngồi sẵn trên ghế sofa, tóc chải gọn gàng, vẻ ngoài trông như một doanh nhân thân thiện. Nhưng Charlie biết rõ, quyền lực của James đủ để khiến nhiều thế lực phải dè chừng. Ha ha, đã lâu không gặp. Charlie bước tới, ôm chầm lấy James. Hai người hàn huyên một lúc, rồi Charlie gọi phục vụ mang chai rượu rum yêu thích của mình lên. Lần này đến đây có nhiệm vụ gì không? Charlie vừa hỏi vừa rót đầy ly cho James. James cười, nhấp một ngụm rượu, đúng vậy, lần này là một nhiệm vụ rất quan trọng. Charlie cau mày, cảm nhận được sự nghiêm trọng qua giọng nói của James, để tôi nói rõ trước nhé, tôi sang đây là để dưỡng già. Nếu nhiệm vụ có rủi ro cao, tôi sẽ từ chối. James cười trấn an, yên tâm đi, ông bạn già. Chỉ cần giúp tiếp đón một vài người, không phải tự mình ra tay đâu. Chúng tôi sao nỡ để ông, một nhân vật quý giá, phải làm việc nguy hiểm chứ. Charlie cười nhếch mép, tiếp ứng vài người, thật sự cần tôi phải ra mặt sao? Nếu các anh muốn, họ hoàn toàn có thể đến đây bằng máy bay của các anh. Dù sao, đảo Đông Cực cũng chẳng dám kiểm tra gì đâu. James lắc đầu, nghiêm túc nói, vấn đề là, không ai được biết chuyện này có liên quan đến chúng ta. Charlie nhíu mày, hiểu ngay đây không phải là việc đơn giản. Nhưng ông cũng không hỏi thêm, bởi kinh nghiệm cho ông biết rằng, càng biết ít, càng an toàn. Được rồi, Charlie đáp, nhưng tôi nói trước, tôi chỉ lo việc tiếp ứng họ. Những việc khác, tôi không liên quan. James gật đầu, được thôi, nhưng họ còn cần một số vũ khí và trang bị, ông phải cung cấp cho họ. Charlie bật cười, ha, chuyện nhỏ, nhưng, ông ngập ngừng, uống một ngụm rượu lớn, ánh mắt thoáng chút lo lắng. Phải dùng đến vũ khí, xem ra chuyện này không hề đơn giản. James thản nhiên, chúng tôi cần loại bỏ một người. Charlie kinh ngạc, ở đảo Đông Cực, lẽ nào ở đây cũng có kẻ thù của các anh? Tôi không nghĩ vậy.
Diêm cười nhạt, người đó không phải ở đảo Đông Cực, nhưng hắn sắp đến đây. Hắn là một vấn đề lớn với chúng tôi, và một số người cho rằng cách duy nhất để giải quyết là loại hắn khỏi thế giới này. Tôi chỉ là người truyền lệnh. Charlie hít sâu, đồng tử co lại, suýt chút nữa phun hết ngụm rượu ra ngoài. Ông nhìn chằm chằm James, James, tôi không muốn biết thêm gì nữa, đừng nói thêm gì với tôi. James chỉ cười, tôi nói ra để ông hiểu mức độ nghiêm trọng của việc này. Bởi nếu chuyện bị bại lộ, người đầu tiên gặp rắc rối sẽ là ông. Chiều hôm đó, Trương Dịch chuẩn bị khởi hành đến đảo Đông Cực. Buổi sáng, hắn đã thông báo thời gian đến với Trần Tử Duy để tập đoàn Mediatek sắp xếp đón tiếp. Sau đó, hắn cùng nhóm trợ lý và nhân viên thân tín lên máy bay tư nhân để bắt đầu hành trình. Từ thành phố Thiên Hải đến đảo Đông Cực chỉ mất khoảng 2 giờ bay. Hơn 2 giờ chiều, máy bay của Trương Dịch hạ cánh xuống sân bay Tề Bắc. Để đón tiếp hắn, Mediatek tập đoàn đã huy động toàn bộ lực lượng tại sân bay dành cho máy bay tư nhân. Không chỉ dừng lại ở việc trì hoãn toàn bộ các chuyến bay khác trong 2 giờ, họ còn bố trí hệ thống đèn và màn hình LED khắp sân bay, dù trời vẫn đang sáng. Khung cảnh hoành tráng, khí phái như một buổi lễ lớn. Tất cả tiếp viên hàng không đều ăn mặc chỉn chu, xếp thành hai hàng ngay lối ra. Trần Tử Duy, cùng hơn một nửa ban lãnh đạo của tập đoàn Mediatek và hàng trăm doanh nhân nổi tiếng tại đảo Đông Cực cũng đã có mặt từ sớm để chào đón Trương Dịch. Trên máy bay, Trương Dịch đã dùng bữa trưa và tranh thủ ngủ một giấc ngắn trên đùi một nữ trợ lý. Khi máy bay hạ cánh, anh vừa kịp tỉnh dậy, tinh thần sảng khoái. Nhìn qua cửa sổ, Trương Dịch thấy rõ cảnh tượng chào đón hoành tráng phía dưới. Hắn nhếch môi cười, ánh mắt hiện lên vẻ thích thú. Hàng trăm người trong trang phục Tây trang lịch sự đứng thành hàng, tạo nên một bầu không khí trang trọng nhưng không kém phần áp lực. Nếu không phải bởi phong thái tự tin và dáng vẻ của những người thành công, Trương Dịch có lẽ đã nghĩ mình vừa bước vào lễ tang của một ông trùm bang hội nào đó trên đảo Đông Cực. Trần Tử Duy chuẩn bị cũng không tệ lắm, Trương Dịch cười nhạt. Khi máy bay dừng hẳn, hắn bước ra khỏi cabin. Bên ngoài, đám đông hồi hộp dõi theo, mong muốn được tận mắt chiêm ngưỡng người đàn ông đã làm nên những kỳ tích trong giới kinh doanh. Đặc biệt, các nữ tiếp viên hàng không và người mẫu được lựa chọn kỹ lưỡng để tham gia sự kiện này đều ánh lên vẻ háo hức trong đôi mắt. Họ đứng thẳng, khoe dáng vẻ hoàn hảo với đôi chân dài miên man và gương mặt xinh đẹp, hy vọng sẽ được Trương Dịch chú ý. Một cơ hội nhỏ cũng đủ để họ thay đổi cả cuộc đời. Bởi Trương Dịch không chỉ là một doanh nhân, mà còn là tỷ phú xếp thứ 13 trên thế giới, tài sản vượt xa bất kỳ đại gia nào tại đảo Đông Cực. Cabin máy bay mở ra, Trương Dịch xuất hiện trong bộ áo khoác đen lịch lãm, khiến không khí tại sân bay như lắng lại trong giây lát. Dáng vẻ trẻ trung, điển trai của hắn khiến đám đông không kìm được mà phát ra những tiếng xuýt xoa thán phục. Dù đã nghe về ngoại hình và tài năng của Trương Dịch, nhưng tận mắt chứng kiến vẫn là một cảm giác vô cùng khác biệt. Trần Tử Duy, với nụ cười rạng rỡ, nhanh chóng tiến lên chào đón, hoan nghênh Trương tổng đến đảo Đông Cực. Phía sau, các lãnh đạo của Mediatek tập đoàn cùng những doanh nhân hàng đầu tại đây đều nở nụ cười chào đón. Ai cũng mong có cơ hội nói chuyện và tạo mối quan hệ với Trương Dịch, nhưng không ai dám vượt lên trước khi Trần Tử Duy còn đứng đầu hàng. Trương Dịch bắt tay Trần Tử Duy, cười nhẹ, đã lâu không gặp, Trần Đồng. Đúng vậy, lâu rồi không gặp, Trương tổng, ngài vẫn phong độ như xưa, thực sự khiến người khác phải ghen tị, Trần Tử Duy cười nói. Rồi hắn quay sang đám đông, hào hứng nói lớn, mọi người, hãy công nhận đi, trong giới kinh doanh toàn cầu, còn ai vừa đẹp trai vừa tài giỏi như Trương tổng. Anh ấy chính là người đã nâng cao nhan sắc chung cho cả giới doanh nhân chúng ta. Đám đông lập tức đồng tình, những lời khen ngợi vang lên không ngớt, đúng vậy. Trương tổng đúng là hình mẫu lý tưởng của thế hệ trẻ. Khi mọi người còn đang trầm trồ, đám đông bỗng tách ra, để lộ một con đường. Trương Dịch nhìn theo, tò mò, và ngay lập tức ánh mắt anh dừng lại trên một cô gái. Đó là một người phụ nữ cao gầy, với làn da trắng ngần như tuyết và đôi chân dài thon thả khiến ai cũng phải ngưỡng mộ. Cô bước đi uyển chuyển trên đôi giày cao gót 10 cm, mỗi sải bước đều toát lên sự quyến rũ nhưng không hề lố bịch. Gương mặt cô vừa thuần khiết, vừa mang nét dịu dàng và ngưỡng mộ, khiến bất kỳ ai nhìn vào cũng không thể rời mắt. Trần Tử Duy mỉm cười giới thiệu, Trương tổng, đây là tiểu thư Lâm Hiểu Linh, mỹ nhân hàng đầu của đảo Đông Cực. Nghe tin ngài tới, cô ấy đã đặc biệt đến đây để đón ngài. Nói rồi, hắn ta hạ giọng, ghé tai Trương Dịch, nói nhỏ, đây là món quà nhỏ tôi chuẩn bị, mong là hợp ý ngài. Trương Dịch mỉm cười đầy ẩn ý, ai cũng biết, ngoài tài năng kinh doanh, hắn còn nổi tiếng là một người phong lưu. Món quà này đúng là tâm ý không thể tinh tế hơn từ Trần Tử Duy. Trần Tử Duy hiểu rõ một điều, để làm Trương Dịch hài lòng, cần phải tập trung vào những thứ mà hắn quan tâm. Dẫu trong các khía cạnh khác, Trương Dịch chẳng thiếu thứ gì, nhưng có một điểm chung ở tất cả đàn ông, đó là sự yêu thích đối với những người phụ nữ đẹp, và càng nhiều, họ càng thích. Quả nhiên, khi thấy sự sắp xếp của Trần Tử Duy, Trương Dịch mỉm cười nhẹ, ánh mắt lộ rõ vẻ tán thưởng, như muốn nói, cậu đúng là hiểu chuyện.
Hắn tất nhiên biết rõ Lâm Hiểu Linh, khi còn là sinh viên đại học, cô đã nổi đình đám trong giới người mẫu với danh hiệu người mẫu 18 tuổi hot nhất châu Á. Hiện tại, cô được mệnh danh là đệ nhất mỹ nhân châu Á. Dẫu vậy, Trương Dịch không quá ngạc nhiên trước nhan sắc của cô. Trong thế giới của hắn, những mỹ nhân ngang tầm hoặc thậm chí hơn cả cô cũng không phải hiếm. Ít nhất, hai ngôi sao hoa hạ hàng đầu hiện nay, Ba và Triệu Thế Hy, cũng không thua kém. Điều khiến Lâm Hiểu Linh khác biệt chính là phong thái quý phái mà cô mang theo nhờ xuất thân người mẫu. Khi cô đứng đó, nét cao sang ấy tạo nên một khoảng cách vừa đủ để khiến đàn ông cảm thấy như cô là một giấc mơ khó với tới, điều này càng khơi dậy bản năng chinh phục mãnh liệt của họ. Không thể phủ nhận rằng Trần Tử Duy đã chọn người rất khéo léo. Lâm Hiểu Linh đúng là đặc sản hiếm có của đảo Đông Cực và cô hoàn toàn có khả năng khiến Trương Dịch cảm thấy hứng thú. Khi đến gần, gương mặt Lâm Hiểu Linh hơi ửng đỏ, vừa có chút e thẹn vừa pha lẫn niềm hân hoan. Cô cầm một bó hoa tươi, nhẹ nhàng đưa tới trước mặt Trương Dịch. "Trương tổng, chào mừng ngài đến đảo Đông Cực. Ngoài đời, ngài còn anh tuấn hơn cả những gì em từng nghe." Dù đã mang theo hai nữ trợ lý nhan sắc không tệ, nhưng khi so sánh với Lâm Hiểu Linh, họ vẫn kém một bậc. Khí chất riêng biệt của cô càng làm nổi bật sự khác biệt. Nhìn người phụ nữ trước mặt với nét quyến rũ pha chút ngây thơ, Trương Dịch khẽ nhếch môi. Trong lòng hắn thoáng hiện một chút cảm giác hứng thú, nhưng vẫn giữ phong thái điềm tĩnh. Dù sao cũng là món quà được đưa tới, đã ở trên bàn, sớm muộn gì cũng là của mình, anh nghĩ. Hắn nhận lấy bó hoa từ tay Lâm Hiểu Linh, cười nhạt, "Cảm ơn." Không biểu lộ thêm bất kỳ cảm xúc nào, Trương Dịch đưa bó hoa cho một nữ trợ lý đứng bên cạnh, như thể đó chỉ là một thủ tục. Thấy phản ứng lãnh đạm của Trương Dịch, ánh mắt Lâm Hiểu Linh thoáng chút thất vọng. Thường ngày, bất kỳ người đàn ông nào nhìn thấy cô đều khao khát đến mức muốn ăn tươi nuốt sống. Nhưng suy nghĩ kỹ lại, cô nhận ra rằng, với một người như Trương Dịch, người luôn làm việc lớn, thì chuyện bị nhan sắc mê hoặc là điều không thể. Trong phút chốc, sự thất vọng biến mất, thay vào đó, cô cảm thấy kính trọng hơn với Trương Dịch. Hắn không chỉ có tài năng, mà còn giữ được sự tỉnh táo trước sắc đẹp, điều mà không phải người đàn ông nào cũng làm được. Trần Tử Duy chậm rãi mở cửa xe, mời Trương Dịch bước lên. Một chiếc Rolls Royce sang trọng đã được chuẩn bị riêng cho hắn. Dù xung quanh có rất nhiều lãnh đạo cấp cao của tập đoàn Mediatek và các ông chủ lớn trong ngành, Trần Tử Duy không hề giới thiệu họ với Trương Dịch. Một phần vì đông người, phần khác hắn ta hiểu rõ tính cách của Trương Dịch, những cuộc trò chuyện xã giao nhạt nhẽo này không bao giờ khiến hắn hứng thú. Trương Dịch ngồi xuống hàng ghế sau, thần thái ung dung. Ngược lại, Lâm Hiểu Linh tự nhiên ngồi xuống cạnh hắn, dáng vẻ nhẹ nhàng mà đầy chủ đích. Chiếc váy dạ hội ngắn khéo léo để lộ đôi chân thon dài. Mặc dù khoác lên mình một lớp tất màu đen mỏng, nhưng nó chỉ càng làm nổi bật vẻ đẹp bí ẩn, kiêu sa của cô. Hôm nay, cô đã rất tỉ mỉ trong cách lựa chọn trang phục. Bộ váy cô chọn tinh tế vừa đủ, khẽ để lộ đôi xương quai xanh thanh mảnh và bờ ngực đầy đặn, cùng một chút quyến rũ nơi làn da mịn màng. Ngồi bên cạnh Trương Dịch, vẻ đẹp của cô dường như càng được tôn lên, khiến người khác khó lòng rời mắt. Lần này, việc gặp Trương Dịch hoàn toàn là ý muốn của Lâm Hiểu Linh. Trong 2 năm qua, sự nghiệp của cô dần rơi vào bế tắc. Cô cần một bệ đỡ vững chắc, một người có thể đưa cô lên tầm cao mới. Và nếu xét đến quyền lực và sức ảnh hưởng, không ai xứng đáng hơn Trương Dịch. Cô khẽ hít một hơi sâu, giữ cho mình bình tĩnh. Đôi vai mảnh mai hơi ưỡn về phía trước, tạo nên một đường cong quyến rũ đầy tự nhiên. Đây không chỉ là một cơ hội đơn thuần, mà là chiếc chìa khóa mở ra cả tương lai của cô. Trần Tử Duy ngồi xuống ghế bên cạnh Trương Dịch, khi chiếc xe lăn bánh. Đằng sau họ, đoàn xe hộ tống kéo dài như bất tận. Những chiếc xe nối đuôi nhau, hàng trăm chiếc cùng di chuyển, tạo nên một cảnh tượng hùng vĩ đến ngỡ ngàng. Khi chiếc xe đã ổn định, Trương Dịch nhẹ nhàng cất tiếng, giọng nói trầm ổn mà ung dung. "Quách Đồng sao không đến?" Nghe vậy, Trần Tử Duy hơi cúi người, kính cẩn đáp. "Quách Đồng sức khỏe không tốt, không thể tham dự được. Ông ấy đã nhờ tôi chuyển lời chào đến ngài và chúc mừng chuyến thăm chỉ đạo của ngài tại tập đoàn Mediatek." Trương Dịch khẽ cười, nụ cười nhàn nhạt nhưng đầy ẩn ý. "Quách Đồng không khỏe thật sao? Ông ấy cũng đã 80 tuổi rồi, không thể đòi hỏi nhiều hơn được. Ở tuổi đó, người ta nên nghỉ ngơi, đâu thể giữ mãi phong độ của thời trai trẻ." Lúc này, Lâm Hiểu Linh hiểu chuyện rời khỏi ghế, mở tủ lạnh bên cạnh. Đôi tay thon dài của cô khẽ nâng một chai rượu Lafite năm 1982. Cô nhanh nhẹn mở nắp, rót rượu vào 2 ly, rồi mỉm cười đưa đến trước mặt hai người đàn ông. Trần Tử Duy nhấc ly rượu, nhìn Trương Dịch, cười nhẹ. "Trương tổng, đây chính là rượu Lafite năm 1982 chính hiệu, mời ngài thưởng thức." Trương Dịch khẽ nhướng mày, ánh mắt thoáng qua chút thích thú. Lafite 1982 sao? Đúng là một cái tên rất nổi tiếng. Nhưng ở chỗ tôi, hàng năm, có đến cả triệu chai loại này được tiêu thụ. Đến mức, khi nhắc đến Lafite, người ta đều nghĩ đến rượu giả.
Thật buồn cười khi một chai rượu không đủ uống lại khiến người ta cảm thấy mất niềm tin đến vậy. Trần Tử Duy mỉm cười, nâng ly rượu lên, nhẹ nhàng nói. Cũng chính vì thế mà tôi đã đặc biệt chuẩn bị vài chai chính phẩm. Chai này để ngài nếm thử trước, mấy chai còn lại sẽ để ngài mang về, coi như một chút tấm lòng. Uống hay không uống không quan trọng, ý chính là chút thành ý nhỏ bé này thôi. Trương Dịch nhận lấy ly rượu, nhẹ nhàng đưa lên ngửi, rồi khẽ gật đầu. Mùi hương quả nhiên rất đặc trưng, loại rượu đã 40 năm tuổi này, mùi thơm đậm đà thật dễ nhận biết, chỉ cần thoáng qua là biết ngay. Lúc này, Lâm Hiểu Linh cũng tự rót cho mình một ly. Cô quay lại ngồi cạnh Trương Dịch, giữ vẻ dịu dàng và ngoan ngoãn. Biết mình chỉ là bình hoa trong mắt hai người đàn ông, cô không nói nhiều, để mọi sự tập trung vào họ. Chỉ đến khi Trần Tử Duy nâng ly mời, cô mới nhấp một ngụm nhỏ. Ngay khi vừa uống, khuôn mặt cô lập tức hiện lên vẻ say mê. Cô nhẹ giọng nói, đầy ngọt ngào. Quả thật không hổ danh là rượu vang thượng hạng. Chỉ một ngụm nhỏ mà hương vị đã lan tỏa, vương vấn mãi trên đầu lưỡi. Trương Dịch nhướng mày, khẽ mỉm cười. Thật sao? Nếu ngon như vậy, em cứ uống thêm đi. Lâm Hiểu Linh cười dịu dàng, đáp. Nếu Trương Tổng đã nói vậy, từ chối thì bất kính. Cô nhẹ nhàng xoay ly rượu trong tay, rồi uống thêm một ngụm. Dáng vẻ của cô vừa tinh tế vừa chủ đích, rõ ràng đang tận dụng cơ hội để gây ấn tượng. Trương Dịch chỉ lặng lẽ nhìn ra ngoài cửa sổ, nơi khung cảnh thành phố Tề Bắc dần hiện lên. Hắn bắt đầu trò chuyện hờ hững với Trần Tử Duy, chẳng buồn quan tâm đến sự phô diễn của Lâm Hiểu Linh. Qua cửa sổ xe, anh đưa mắt nhìn ra bên ngoài, nhưng chẳng thấy đâu dáng vẻ hiện đại, phồn hoa của một đô thị lớn. Dù số lượng nhà cao tầng không phải là ít, chúng vẫn khó sánh với những tòa nhà sang trọng ở Thiên Hải hay Thịnh Kinh. Hầu hết các tòa nhà nơi đây đều không vượt quá 30 tầng, điều này khiến khái niệm chọc trời trở thành xa xỉ. Những tòa nhà cũ kỹ với bề mặt đầy dấu tích của thời gian và tro bụi, mưa nắng hằn lên những vệt màu nâu nhạt đã làm mất đi sự mới mẻ. Thành phố hiện lên như một đô thị hạng 2 tại Hoa Hạ, tạm ổn nhưng thiếu đi sức sống và hào quang. Tề Bắc phát triển đúng là nằm ngoài dự đoán của tôi, Trương Dịch thản nhiên nói, giọng pha chút thất vọng. Trần Tử Duy lập tức hiểu ý ẩn trong lời nói của hắn, với nụ cười nhẹ, hắn ta giải thích. Giờ đây, phần lớn các ngành công nghiệp chủ chốt đã rời khỏi nơi này. Quy mô thị trường nội địa quá nhỏ, những doanh nghiệp lớn đều chuyển ra nước ngoài để tìm cơ hội phát triển. Vì thế, thành phố có vẻ lạc hậu cũng là điều dễ hiểu thôi. Dù vậy, giọng điệu của hắn ta vẫn giữ được sự bình thản, không quá bi lụy. Có phần trầm mặc, Trương Dịch bất chợt thốt ra một từ, giọng điệu của hắn phản ánh trực quan cảm nhận về thành phố. Trần Tử Duy khẽ gật đầu, tiếp lời. Đúng vậy, đảo Đông Cực đã dừng phát triển suốt 20 năm qua và vẫn chưa tìm ra cách phá vỡ cục diện này. Từ trên xuống dưới, mọi hệ thống đều tồn tại vấn đề. Hệ quả là, dòng chảy nhân tài ngày càng suy kiệt, những người trẻ có khả năng tài chính tốt đều rời đảo để tìm cơ hội ở nước ngoài. Trương Dịch bật cười, giọng có chút chế giễu. Những nơi rối loạn thì tất nhiên sẽ càng thêm rối loạn. Ngay sau đó, nhận thấy lời nói của mình có phần gay gắt, hắn quay sang nhìn Trần Tử Duy và Lâm Hiểu Linh, cười nhẹ. Xin lỗi, tôi không có ý châm chọc nơi này. Chỉ là có một số việc khiến người ta khó chịu đến mức không nói không được. Trần Tử Duy vội đáp. Không, không sao đâu, ngài nói rất đúng, nhiều người ở đây cũng có suy nghĩ giống ngài. Lâm Hiểu Linh cũng mỉm cười, nhẹ nhàng nói. Đúng vậy, Trương Tổng, ngài thật sự rất có tầm nhìn. Dám thẳng thắn nhận xét hiện trạng như vậy, quả thật là phẩm chất của bậc hào kiệt. Trương Dịch cười nhạt, không đáp lại, anh biết mình không ở quê nhà, nhưng nơi đây không quá khắt khe với những lời phê phán. Chiếc xe tiếp tục lăn bánh, câu chuyện giữa Trương Dịch và Trần Tử Duy cũng chỉ dừng lại ở mức xã giao. Với cả tài xế và Lâm Hiểu Linh có mặt trên xe, họ không thể trao đổi quá sâu. Hơn nữa, đây là lần đầu tiên hai người đối diện trực tiếp, cả hai cần thời gian để thăm dò ý định của nhau. Hơn 1 giờ sau, đoàn xe với hơn trăm chiếc siêu sang đã di chuyển qua con đường phồn hoa nhất của thành phố Tề Bắc, thu hút sự chú ý của cả đảo Đông Cực. Trên mạng, thông tin về sự kiện này nhanh chóng lan truyền, gây nên một làn sóng bàn tán sôi nổi. Dừng chân trước khách sạn Lô Bình, đoàn xe tiếp tục tạo nên cảnh tượng náo nhiệt. Thảm đỏ dày được trải dài hàng cây số, kéo từ cuối đường đến tận cửa khách sạn. Đông đảo phóng viên và paparazzi đã chờ sẵn để săn lùng thông tin và hình ảnh mới nhất về Trương Dịch. Nhưng Trần Tử Duy đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng, thậm chí liên hệ với chính quyền địa phương để đảm bảo an ninh và tránh sự hỗn loạn không cần thiết. Trước cửa khách sạn, đội ngũ nghênh tiếp đều là những cô gái xinh đẹp với vẻ ngoài nổi bật. Phong cách ăn mặc của họ vô cùng táo bạo, thậm chí còn vượt xa sự gò bó của các tiếp viên hàng không nơi sân bay. Những người phụ trách tiếp đãi Trương Dịch hôm nay đều là những người mẫu hoặc ngôi sao trẻ, thuộc nhóm nổi bật nhất tại đây. Tất cả đều hiểu rõ tiếng tăm phong lưu của Trương Dịch, nên chẳng cần ai hướng dẫn cũng biết cách làm hắn hài lòng. Tất nhiên Trương Dịch không tỏ ra quá phản cảm.
Hắn vốn không bài xích sự hiện diện của phụ nữ đẹp, điều này hoàn toàn tự nhiên đối với một người đàn ông. Khi hắn xuống xe, Trần Tử Duy lịch sự bước tới đỡ tay. Bên cạnh, Lâm Hiểu Linh xách túi xách Louis Vuitton bản giới hạn, nhẹ nhàng bước theo. Trông cô giống hệt một chú chim non nép vào người, ánh mắt lấp lánh ngưỡng mộ nhìn về phía hắn. Người quản lý khách sạn, một người đàn ông trung niên khoảng ngoài 40 tuổi, nhanh chóng tiến đến chào đón. Trương tổng, rất vinh hạnh được đón ngài. Tôi là Giang Hoài Nhất, tổng giám đốc khách sạn Lô Bình. Chào mừng ngài đến với khách sạn của chúng tôi. Trương Dịch khẽ gật đầu, mỉm cười. Làm phiền các anh rồi. Ngài quá khách sáo, được phục vụ ngài là vinh hạnh của chúng tôi. Xin mời vào trong. Giang Hoài Nhất, qua quan sát của Trương Dịch, không giống một quản lý khách sạn thông thường. Để chắc chắn, hắn để Nguyệt Thần tra cứu thông tin. Kết quả cho thấy, Giang Hoài Nhất thuộc gia tộc Giang, một gia tộc truyền kỳ ở đảo Đông Cực, có tầm ảnh hưởng lớn trong cả giới kinh doanh và chính trị. Khách sạn Lô Bình chỉ là một phần trong khối tài sản đồ sộ của gia tộc này. Khi đoàn người tiến vào sảnh, Trần Tử Duy nhẹ nhàng giải thích. Cả khách sạn đã được bao trọn cho ngài và đoàn của ngài trong suốt thời gian ở đây. Ngài không cần lo lắng bị bất kỳ ai quấy rầy. Trương Dịch khẽ gật đầu, cười đáp. Anh chu đáo lắm. Chỉ là việc nhỏ, ngài đến thị sát tập đoàn Mediatek, đó là cơ hội mà chúng tôi cầu còn không được. Được phục vụ ngài, chúng tôi luôn thấy vinh dự. Trần Tử Duy cẩn thận sắp xếp mọi việc. Ngài vừa trải qua chuyến hành trình dài, mời ngài nghỉ ngơi một lát. Tối nay, chúng tôi sẽ tổ chức buổi dạ tiệc chào mừng ngài. Đến lúc đó, tôi sẽ đích thân đến đón. Thái độ tận tâm và cách sắp xếp chu đáo của Trần Tử Duy khiến Trương Dịch hài lòng. Trần Tử Duy sau đó trao đổi ánh mắt với Lâm Hiểu Linh, ra hiệu. Trương tổng mới đến đảo Đông Cực, còn chưa quen thuộc nơi đây. Hôm nay, phiền cô giới thiệu thêm về phong tục và con người nơi này cho ngài. Lâm Hiểu Linh khẽ cười, chỉnh lại mái tóc dài của mình rồi duyên dáng đáp. Được chứ, đây là vinh hạnh của tôi, có thể phục vụ Trương tổng, không biết bao nhiêu người sẽ phải ghen tị với tôi đây. Sau khi đưa Trương Dịch vào căn phòng xa hoa bậc nhất của khách sạn, Trần Tử Duy không nán lại lâu. Hắn ta lịch sự cáo từ, hẹn tối sẽ quay lại. Trương Dịch đứng giữa gian phòng, nụ cười trên môi khẽ nhếch lên, ánh mắt lóe lên tia sắc lạnh. Nguyệt Thần vừa cảnh báo anh, trong căn phòng này có đến 16 thiết bị giám sát tối tân nhất. Là ai làm trò này? Trương Dịch trầm ngâm. Liệu có phải Trần Tử Duy? Rất có khả năng, vì toàn bộ sắp xếp đều do hắn ta đảm nhiệm. Nếu không phải là Trần Tử Duy, thì rất có thể kẻ đứng sau màn giám sát này chính là Quách Phượng Nghi hoặc một nhân vật có quyền lực ở đảo Đông Cực. Trong khi Trương Dịch ung dung bước vào căn phòng tổng thống, tại văn phòng chính quyền thành phố Tề Bắc, Lý Anh Nam nhận được tin tức về sự xuất hiện của hắn. Bà ta nhanh chóng yêu cầu đội tình báo kết nối thiết bị giám sát để có thể tận mắt nhìn thấy người đàn ông nổi danh trong truyền thuyết này. Ngồi trên chiếc ghế sofa trắng mềm mại, ánh mắt bà ta chăm chú nhìn vào màn hình lớn. Căn phòng xa hoa của khách sạn hiện lên, người đàn ông trẻ trung, phong độ, xuất hiện với dáng vẻ tự tin, đường nét khuôn mặt sắc sảo, uy nghiêm nhưng vẫn không mất đi nét cuốn hút. Lý Anh Nam không kiềm được mà thì thầm. Đúng là rất đẹp trai, nếu có thể đưa anh ta về phòng làm việc của mình thì thật tốt. Lý Anh Nam, đã ngoài 50 tuổi, chưa từng lập gia đình. Bề ngoài, bà ta tự nhận mình đã gả cho sự nghiệp và đảo Đông Cực. Nhưng thực tế, ai cũng biết rằng bà ta đã dành cả cuộc đời cho các cuộc tranh cử, không để tâm đến hôn nhân. Điều này không có nghĩa bà ta chấp nhận cô đơn cả đời. Trên thực tế, bà ta vẫn âm thầm duy trì mối quan hệ với một vài người đàn ông trẻ tuổi. Khi Lâm Hiểu Linh bước vào khung hình với dáng vẻ quyến rũ trời ban, ánh mắt Lý Anh Nam thoáng hiện lên sự ghen tị. Lâm Hiểu Linh, cô ta cũng ở đó sao? Chẳng lẽ hai người họ định làm chuyện đó ngay trong phòng à? Bà ta không khỏi cảm thấy hào hứng, thật hiếm có cơ hội để được xem một màn diễn xuất miễn phí như thế này. Quay lại căn phòng khách sạn, Trương Dịch thản nhiên cởi áo khoác, tiện tay ném lên sofa. Khuôn mặt Lâm Hiểu Linh ửng đỏ, bước tới nhặt chiếc áo, nhẹ nhàng treo lên kệ. Sau đó, cô cũng cởi chiếc áo khoác mỏng của mình, để lộ chiếc váy dạ hội ôm sát với phần cổ khoét sâu, tôn lên làn da trắng ngần và bờ vai mềm mại. Cô khẽ bước đến bên cạnh Trương Dịch, ngồi xuống một cách duyên dáng. Đôi chân dài thon gọn trụm lại, hơi chếch một góc, tạo nên dáng ngồi vừa thanh lịch vừa quyến rũ. Giọng nói ngọt ngào của cô cất lên. Trương tổng, đây là lần đầu tiên ngài đến thành phố Tề Bắc, đúng không? Trương Dịch ngồi yên, ánh mắt không mấy quan tâm. Ừ, đúng vậy, đây là lần đầu tiên tôi đến đây. Trước giờ tôi không có giao dịch gì liên quan đến nơi này. Nếu không phải Trần Tử Duy mời, chắc tôi cũng chẳng nhớ tới. Lâm Hiểu Linh mỉm cười, ánh mắt ánh lên vài phần ý nhị. Cô nhẹ nhàng nói. Đảo Đông Cực nổi tiếng với cảnh sắc thiên nhiên. Ngài đã tới đây rồi thì nhất định phải tham quan vài nơi thú vị. Ví dụ như những dãy núi, dòng sông tuyệt đẹp. Vừa nói, cô vừa vén nhẹ mái tóc dài, cố ý để lộ bờ vai và dáng người quyến rũ.
Từng động tác của cô như một bức tranh sống động, chờ đợi sự khám phá. Trong khi đó, tại văn phòng, Lý Anh Nam không rời mắt khỏi màn hình. Hình ảnh của Lâm Hiểu Linh khiến bà ta không khỏi thầm ghen tị, nhưng cũng phải công nhận rằng danh hiệu đệ nhất mỹ nữ đảo Đông Cực quả không sai. Thân hình của cô ta, cùng nét quyến rũ tự nhiên, đủ khiến bất kỳ người đàn ông nào cũng khó lòng cưỡng lại. Nhưng ngay khi bầu không khí trong căn phòng trở nên gợi mở, Trương Dịch bỗng thay đổi sắc mặt, hắn đứng bật dậy, ánh mắt sắc lẹm. Điện thoại của tôi đâu rồi? Lâm Hiểu Linh ngơ ngác. Ngài không tìm thấy điện thoại sao? Trương Dịch cau mày, giọng nói mang chút khó chịu. Không phải làm mất rồi chứ, thật phiền phức. Thấy Trương Dịch tỏ ra khẩn trương chỉ vì chiếc điện thoại, Lâm Hiểu Linh lập tức nhận ra tầm quan trọng của nó. Trương Tổng, ngài đừng vội, để tôi giúp ngài tìm thử. Có lẽ nó rơi ở đâu đó trong phòng thôi. Ngài cho tôi số điện thoại, tôi sẽ gọi thử để xác định vị trí. Vừa nói, cô vừa rút điện thoại của mình ra, sẵn sàng ghi lại số của Trương Dịch. Trương Dịch đáp một cách thờ ơ, đưa cho cô một số điện thoại cũ mà hắn đã lâu không dùng. Thực ra, chiếc điện thoại quan trọng đã được anh cất ở nhà, trong ngăn kéo. Lâm Hiểu Linh bấm thử nhiều lần nhưng không có tiếng chuông nào vang lên trong phòng. Không tìm thấy, hình như không có trong phòng thật. Giọng cô bắt đầu mang theo chút lo lắng, tình huống bất ngờ này làm gián đoạn kế hoạch của cô. Cơ hội quý giá thế này nếu bị lỡ, cô biết mình sẽ hối tiếc rất lâu. Tại văn phòng của Lý Anh Nam, vốn dĩ đang thoải mái ngồi nhấm nháp trái cây và xem màn hình giám sát, cô không khỏi nhíu mày khi thấy tình hình rẽ sang hướng khác. Chuyện gì đây? Đúng lúc thú vị nhất lại gặp rắc rối thế này, cô hậm hực lẩm bẩm. Trở lại phòng, Trương Dịch chậm rãi nói. Chiếc điện thoại này rất quan trọng, nó chứa nhiều thông tin cơ mật liên quan đến kinh doanh, tôi nhất định phải tìm được. Nói xong, hắn lập tức rời phòng, ra lệnh cho đội tùy tùng của mình. Trong đoàn tùy tùng mà Trương Dịch mang đến, ngoài các nhân viên tinh anh từ tập đoàn, còn có hơn 20 vệ sĩ chuyên nghiệp. Những người này đều xuất thân từ lực lượng đặc nhiệm và chỉ những người giỏi nhất mới được chọn làm vệ sĩ riêng cho Trương Dịch. Gọi đội trưởng Lưu Tử Hào đến, Trương Dịch ghé sát tai hắn ta, dặn dò. Trong phòng tôi có gắn camera giám sát, điều tra ngay và tìm cho ra toàn bộ thiết bị. Ánh mắt của Lưu Tử Hào lập tức trở nên sắc lạnh. Hắn ta nghiêm giọng đáp, rõ. Ngay sau đó, Lưu Tử Hào ra lệnh chia nhóm. Một nửa vệ sĩ đứng bên ngoài để bảo vệ an ninh, nửa còn lại tiến vào phòng và bắt đầu rà soát từng ngóc ngách. Chiến dịch này lập tức khiến Lâm Hiểu Linh cảm thấy bối rối. Cô hiểu rằng mọi việc đã vượt ra ngoài tầm kiểm soát, cơ hội để cô tiếp cận Trương Dịch đã tan biến. Cùng lúc đó, ở tầng dưới, Trần Tử Duy và Giang Hoài Nhất nhận được tin báo từ nhân viên phục vụ. Họ vội vã chạy lên với vẻ mặt đầy lo lắng. Trương Tổng, đã xảy ra chuyện gì sao? Giang Hoài Nhất dè dặt hỏi. Trương Dịch, với vẻ mặt điềm tĩnh, đáp lại. Không có gì nghiêm trọng, tôi làm mất một chiếc điện thoại trong phòng, nhờ họ tìm giúp, hai vị không cần quá lo lắng. Dù lời nói nghe có vẻ nhẹ nhàng, nhưng khi nhìn đội vệ sĩ của hắn leo lên trần nhà, lục lọi từng góc phòng một cách kỹ lưỡng, cả Trần Tử Duy và Giang Hoài Nhất đều không khỏi căng thẳng. Đây rõ ràng không giống như chỉ để tìm một chiếc điện thoại. Chỉ sau vài phút, Lưu Tử Hào bước tới, trên tay là một thiết bị nhỏ màu đen, hắn ta nghiêm nghị báo cáo. Thưa ngài, chúng tôi đã tìm thấy. Chiếc camera nhỏ nhắn được giơ ra trước mắt mọi người. Nhìn thấy thứ này, sắc mặt của cả Trần Tử Duy lẫn Giang Hoài Nhất đều thay đổi. Ở văn phòng chính quyền, Lý Anh Nam cũng sững người khi camera đột ngột tắt. Trước khi tín hiệu mất hoàn toàn, hình ảnh khuôn mặt nghiêm nghị của Lưu Tử Hào hiện lên rõ ràng. Cảnh tượng này khiến bà ta hoảng hốt, làm rơi cả đĩa trái cây xuống sàn. Chết tiệt, Lý Anh Nam thì thầm, bàn tay luống cuống chỉnh lại màn hình nhưng chỉ còn những hình ảnh trống không. Tất cả thiết bị giám sát trong phòng đều đã bị vô hiệu hóa. Không thể thừa nhận, đúng rồi, chết cũng không thể thừa nhận chuyện này do mình làm. Dù sao, các camera này được lắp trong khách sạn, cứ để bên phía khách sạn tự ứng phó. Sau một hồi suy nghĩ, Lý Anh Nam cuối cùng cũng tự tìm ra cho mình một kế sách. Với bà ta giữ gìn danh tiếng mới là điều quan trọng nhất. Tại khách sạn, không khí trở nên ngột ngạt hơn bao giờ hết. Sau khi Lưu Tử Hào đưa ra thiết bị giám sát tìm được, sắc mặt của Trần Tử Duy và Giang Hoài Nhất đều trở nên vô cùng khó coi. Trương Dịch nhướng mày, giọng bình thản nhưng rõ ràng đầy ẩn ý. Đây là cái gì? Dường như không phải chiếc điện thoại tôi đang tìm, đúng không? Hắn quay sang nói với Lưu Tử Hào, giọng điệu trách móc nhẹ nhàng. Tử Hào, đừng tùy tiện lấy đồ của người ta. Chúng ta là khách, phải biết tôn trọng chủ nhà chứ. Lưu Tử Hào nghiêm giọng, đáp. Thưa ngài, thứ này không phải đồ vật nên xuất hiện trong phòng. Đây là một thiết bị giám sát có độ bảo mật cực cao, vượt xa cấp độ dân dụng. Nó được lắp đặt trong phòng ngài, rất có khả năng làm lộ toàn bộ thông tin cá nhân và cơ mật của ngài. Những lời nói của anh chẳng khác nào những cái tát liên tiếp vào mặt Trần Tử Duy và Giang Hoài Nhất.
Trần Tử Duy lập tức quay sang Giang Hoài Nhất, giận dữ quát: Giang tổng, các người ở khách sạn Lô Bình rốt cuộc đang làm gì? Tại sao lại có thiết bị giám sát được lắp đặt trong phòng khách? Các người có muốn đóng cửa khách sạn không? Giang Hoài Nhất, dù là nhân vật có danh tiếng ở đảo Đông Cực, cũng không dám cãi lại. Ông ta biết rõ, việc phát hiện camera giám sát trong phòng khách là một vụ việc nghiêm trọng đến mức nào, đặc biệt với một khách sạn danh tiếng như Lô Bình nơi thường xuyên tiếp đón giới thượng lưu. Một khi thông tin này lộ ra, uy tín của khách sạn sẽ hoàn toàn sụp đổ. Sắc mặt tái mét, ông ta cuống quýt giải thích: Trần Đồng, Trương Tổng, tôi xin thề rằng chuyện này tuyệt đối không phải do khách sạn chúng tôi làm. Chúng tôi hoàn toàn không hề biết gì về sự hiện diện của các thiết bị này. Trần Tử Duy lạnh lùng hừ một tiếng. Anh còn muốn giải thích, đây là một trong những khách sạn đẳng cấp nhất đảo Đông Cực, tôi không tin có người có thể qua mặt các anh để lắp đặt loại thiết bị này. Các anh làm việc kiểu gì vậy? Bộ phận an ninh của các anh đều ăn cơm không sao? Hắn ta nhấn mạnh, giọng đầy uy lực. Chuyện này nhất định phải có một lời giải thích hợp lý. Nếu không, tôi sẽ khởi kiện các anh đến cùng. Dù bên ngoài là cơn giận dữ, thực chất Trần Tử Duy đang cố gắng tách mình khỏi liên đới, đồng thời truyền đạt sự nghiêm trọng của tình hình tới Giang Hoài Nhất. Nếu không xử lý ổn thỏa, với sức ảnh hưởng của Trương Dịch, khách sạn Lô Bình sẽ không còn đường sống. Hiểu rõ tình thế, Giang Hoài Nhất không còn cách nào khác ngoài cúi đầu cam kết. Trần Đồng, Trương Tổng, tôi Giang Hoài Nhất thề bằng danh dự của gia tộc Giang, chúng tôi tuyệt đối không lắp đặt những thiết bị này. Tôi xin hứa sẽ điều tra kỹ lưỡng và đưa ra một câu trả lời thỏa đáng cho hai vị. Trần Tử Duy lạnh lùng đáp. Vậy phải xem các anh làm thế nào để Trương Tổng hài lòng. Nếu không, chuyện này sẽ không dừng lại ở đây. Cho tôi nửa ngày, trong vòng nửa ngày, tôi chắc chắn sẽ điều tra ra ai là kẻ đứng sau chuyện này. Giang Hoài Nhất trịnh trọng cam kết, nét mặt đầy quyết tâm. Trần Tử Duy nhìn sang Trương Dịch, vẻ áy náy hiện rõ. Trương Tổng, muốn biết rõ ai là người đứng sau, e rằng vẫn phải để phía khách sạn tiến hành điều tra, ngài thấy thế nào? Trương Dịch nhẹ nhàng phất tay, giọng nói bình thản nhưng đầy ẩn ý. Cứ để họ điều tra đi, tôi là khách, khách thì nên theo ý chủ nhà. Hắn không nói thêm gì nữa, sự im lặng đôi khi mang một sức nặng còn lớn hơn cả lời nói. Chính sự trầm mặc ấy khiến những người xung quanh thêm phần lo lắng. Trương Dịch càng ít biểu lộ, Trần Tử Duy và Giang Hoài Nhất lại càng cảm thấy áp lực, buộc phải xử lý mọi việc một cách hoàn hảo nhất để xoa dịu tình hình. Cảm ơn Trương Tổng đã thông cảm. Giang Hoài Nhất cúi đầu, sau đó nhanh chóng rời đi với những bước chân gấp gáp. Vừa ra khỏi phòng, ông lập tức gọi điện thoại, triệu tập toàn bộ nhân viên khách sạn để mở cuộc điều tra toàn diện. Đây không chỉ là vấn đề danh dự của khách sạn Lô Bình mà còn liên quan đến sự tồn vong của cả cơ nghiệp. Nếu Trương Dịch không hài lòng, danh tiếng của họ sẽ sụp đổ và khách sạn sẽ không còn cơ hội phục hồi. Trong khi đó, nhóm vệ sĩ do Lưu Tử Hào dẫn đầu đã nhanh chóng thu dọn toàn bộ các thiết bị giám sát trong phòng. Với kinh nghiệm chuyên nghiệp, họ hoàn thành công việc chỉ trong thời gian ngắn. Sau khi kiểm tra xong, Lưu Tử Hào cung kính báo cáo. Thưa ngài, chúng tôi đã gỡ bỏ toàn bộ các thiết bị giám sát trong phòng. Không còn bất kỳ mối đe dọa nào được phát hiện. Nguyệt Thần cũng gửi báo cáo chi tiết, xác nhận không còn thiết bị giám sát hoạt động nào trong phòng. Trương Dịch hài lòng gật đầu, đôi môi nhếch lên một nụ cười đầy ẩn ý. Cất giữ cẩn thận những thứ này, dẫu sao đây cũng là lần đầu tôi đến đảo Đông Cực, vậy mà đã được tặng một món quà lớn thế này, thật thú vị. Dáng vẻ thoải mái của anh lại khiến Trần Tử Duy thêm phần bối rối, hắn ta cúi đầu, giọng đầy tự trách. Trương Tổng, đây là lỗi của tôi, là tôi sắp xếp không chu đáo, để ngài phải gặp tình huống này. Tôi thật sự muốn tự tử vì quá xấu hổ. Trong lòng, Trần Tử Duy biết rõ để mời được Trương Dịch đến tập đoàn Mediatek, anh đã bỏ ra không ít công sức. Đến được đây là một chuyện khó khăn, vậy mà ngày đầu tiên, vị khách quan trọng này đã gặp phải sự cố nghiêm trọng. Trương Dịch vẫn mỉm cười, ánh mắt không chút tức giận nhưng cũng không biểu lộ quá nhiều. Dù hắn không hoàn toàn chắc chắn rằng sự việc này không liên quan đến Trần Tử Duy, nhưng khả năng đó là rất thấp. Theo logic, khả năng Trần Tử Duy đứng sau chuyện này còn chưa đến 1/1000, vì thế, hắn không trách cứ gì thêm. Gian phòng đã được dọn dẹp sạch sẽ chưa? Trương Dịch nhẹ nhàng hỏi. Lưu Tử Hào nghiêm túc đáp. Thưa ngài, toàn bộ phòng đã được kiểm tra kỹ lưỡng, không còn bất kỳ thiết bị giám sát nào. Tuy nhiên, chúng tôi chưa thể đảm bảo không có thiết bị nghe lén ở các phòng liền kề. Nghe vậy, Trần Tử Duy lập tức nói. Hiện tại, cả tầng này đã được bao trọn, tôi sẽ cho người kiểm tra kỹ cả tầng trên và tầng dưới để loại bỏ hoàn toàn các nguy cơ tiềm tàng. Hắn ta quay sang nhìn Trương Dịch, chờ ý kiến. Trương Dịch khẽ gật đầu, ý bảo tiếp tục. Rõ. Lưu Tử Hào gật đầu và nhanh chóng dẫn đội vệ sĩ tiến hành kiểm tra toàn bộ khu vực. Hệ thống tường lửa bảo vệ của khách sạn đối với Nguyệt Thần mà nói chẳng khác nào một trò đùa. Nhưng Trương Dịch vẫn để Lưu Tử Hào tiến hành kiểm tra một cách hình thức. Tại sao?
Chỉ đơn giản là muốn cho tất cả mọi người thấy rằng hắn hoàn toàn không tin tưởng vào sự an toàn của khách sạn Lô Bình. Và sau sự việc này, chắc chắn sẽ có người phải chịu trách nhiệm. Trương Dịch duỗi tay ra hiệu, những người xung quanh lập tức hiểu ý. Một người đứng ra báo cáo. Trương Tổng, tôi đã liên hệ với Mễ Liên xã, Lộc Đầu xã, Trung thị tin tức và cả đài truyền hình Nakata của thành phố Tề Bắc. Thông tin liên quan đến việc khách sạn Lô Bình lắp đặt thiết bị giám sát trong phòng nghỉ đã sẵn sàng để công khai. Một nhân viên pháp vụ khác tiếp lời. Các tài liệu pháp lý cần thiết để khởi kiện cũng đã được chuẩn bị đầy đủ. Tuy nhiên, tôi cho rằng vấn đề cấp bách nhất hiện tại là đổi khách sạn. Ở lại đây có thể gây nguy hiểm không chỉ cho sự riêng tư mà còn cho cả sự an toàn của ngài. Sự chuyên nghiệp trong các bước xử lý khiến Trần Tử Duy đứng bên cạnh không khỏi rùng mình. Đây không chỉ đơn giản là hành động phản ứng mà còn là lời đe dọa ngầm rằng sự việc này có thể làm chấn động toàn bộ truyền thông quốc tế. Trương Dịch khẽ lắc đầu, mỉm cười. Không cần vội, các cậu cứ chuẩn bị mọi thứ sẵn sàng, chờ khách sạn đưa ra câu trả lời thỏa đáng trước đã. Hắn liếc nhìn đồng hồ, nói tiếp. Họ đã cam kết sẽ điều tra xong trong nửa ngày. Nếu đến 6 giờ tối mà vẫn không có tin tức gì, chúng ta sẽ hành động theo phương án đã chuẩn bị. Rõ, nhân viên của anh đồng loạt đáp lời, sau đó rời đi để hoàn thiện kế hoạch. Sự hiện diện của Trương Dịch giống như một mối đe dọa ngầm đối với khách sạn Lô Bình. Chỉ cần một câu lệnh từ hắn, tin tức này sẽ lập tức lan truyền khắp các kênh truyền thông lớn trên thế giới và khách sạn sẽ phải đối mặt với vụ kiện lớn nhất trong lịch sử hoạt động của họ. Trần Tử Duy đứng một bên, lòng đầy lo lắng. Cảm nhận được sự bất an của Trần Tử Duy, Trương Dịch khẽ cười, rồi nói. Trần Đồng, ngồi xuống đi, trước khi có kết quả, chúng ta chẳng còn việc gì khác ngoài chờ đợi, đúng không? Nụ cười nhẹ nhàng nhưng đầy sức nặng của Trương Dịch khiến Trần Tử Duy không khỏi thở phào nhẹ nhõm. Hắn ta cẩn thận ngồi xuống bên cạnh Trương Dịch, thấp giọng nói. Trương Tổng, xin ngài tin tưởng, chuyện này tôi hoàn toàn không hề hay biết. Trương Dịch không trả lời trực tiếp, chỉ cầm lấy một chai nước khoáng trên bàn, uống một ngụm và bình thản đáp. Chúng ta hãy chờ xem câu trả lời của khách sạn, được không? Trần Tử Duy gượng gạo gật đầu. Cùng lúc đó, Lâm Hiểu Linh cảm thấy vô cùng lúng túng. Cô đến đây với mục đích tạo dựng mối quan hệ tốt đẹp với Trương Dịch, nhưng sự việc này đã làm gián đoạn toàn bộ kế hoạch. Tuy nhiên, cô vẫn không chịu từ bỏ, cố gắng giữ vẻ mặt vui tươi, tiến đến và nói. Để tôi pha trà cho hai người nhé. Trương Dịch không từ chối, chỉ khẽ cười và gật đầu. Trần Tử Duy lập tức tiếp lời. Vậy thì làm phiền Lâm tiểu thư. Ở tầng dưới, Giang Hoài Nhất đang khẩn trương phân công nhiệm vụ, gọi bộ phận an ninh đến, ông ra lệnh. Từ giờ phút này, phong tỏa toàn bộ tòa nhà. Không ai được phép ra vào, kể cả nhân viên khách sạn. Sau khi sắp xếp bảo vệ, ông quay sang thư ký, nghiêm giọng. Gọi ngay cho tất cả các trưởng bộ phận, yêu cầu họ tập trung tại sảnh lớn trong vòng 10 phút. Áp lực từ sự việc này đè nặng lên Giang Hoài Nhất. Nếu không nhanh chóng tìm ra kẻ đứng sau và đưa ra lời giải thích hợp lý, sự nghiệp của ông và danh tiếng của khách sạn sẽ sụp đổ hoàn toàn. Vào hôm nay, cả tòa khách sạn Lô Bình đã được phong tỏa hoàn toàn. Ngoài Trương Dịch và đoàn tùy tùng của anh, không còn bất kỳ vị khách nào khác. Nhân viên khách sạn cũng tạm dừng hầu hết công việc thường ngày. Chỉ trong vòng 10 phút, tất cả nhân viên đã có mặt đầy đủ tại sảnh lớn. Giang Hoài Nhất đứng trước đám đông, giọng nói của ông vang lên, ngắn gọn nhưng đầy uy quyền. Hôm nay, khách sạn Lô Bình của chúng ta vừa xảy ra sự cố nghiêm trọng nhất trong lịch sử hoạt động. Trong phòng nghỉ của một vị khách quý đã phát hiện thiết bị giám sát. Đây là chuyện không thể tha thứ, bất kể với lý do gì. Ông quét mắt nhìn toàn bộ nhân viên, tiếp tục. Kể từ giờ phút này, không ai được phép rời khỏi vị trí hoặc hành động riêng lẻ. Tất cả phải phối hợp với bộ phận an ninh để điều tra. Đặc biệt, bộ phận bảo an, lập tức kiểm tra toàn bộ hệ thống giám sát trong khách sạn, tập trung vào phòng của Trương Tổng. Tôi muốn toàn bộ dữ liệu từ 1 tháng qua, tất cả những ai từng ra vào căn phòng đó phải được làm rõ. Thời hạn là 3 tiếng. Phòng của Trương Dịch là căn phòng sang trọng nhất khách sạn, có mức giá lên tới 200.000 nhân dân tệ mỗi đêm. Đó là lý do căn phòng này thường xuyên để trống và việc truy vết những người đã ra vào sẽ không quá khó khăn. Lệnh đã được đưa ra, cả tòa khách sạn với hàng trăm nhân viên lập tức bắt tay vào cuộc điều tra. Từ nhân viên gác cổng, quét dọn, phục vụ đến lễ tân, tất cả đều bị thẩm vấn. Đồng thời, dữ liệu từ các camera an ninh trong khách sạn cũng được rà soát một cách tỉ mỉ. Giang Hoài Nhất tự mình theo sát bộ phận bảo an, kiểm tra từng khung hình giám sát. Kết quả không mất quá nhiều thời gian để lộ ra. 3 ngày trước, có 2 vị khách từng đặt chân vào căn phòng này. Họ là những vị khách duy nhất sử dụng căn phòng trong suốt tuần qua, ngoại trừ nhân viên vệ sinh. Thông tin này thu hẹp phạm vi điều tra đáng kể. Là người đã biến khách sạn Lô Bình thành một biểu tượng đẳng cấp của đảo Đông Cực. Giang Hoài Nhất không chỉ có năng lực quản lý vượt trội mà còn sở hữu mối quan hệ sâu rộng với cả hai thế giới hắc và bạch. Chưa đầy 3 tiếng, danh tính của những kẻ đứng sau việc lắp đặt thiết bị giám sát đã được làm rõ.
Theo hồ sơ, hai vị khách này thuộc một cơ quan tình báo của thành phố Tề Bắc. Họ đã đăng ký phòng bằng giấy tờ tùy thân chính thức. Đối với những người này, việc mang theo và lắp đặt thiết bị giám sát trong khách sạn không phải điều khó khăn. Khi biết được kết quả, mặt Giang Hoài Nhất tái xanh, gân xanh nổi rõ trên thái dương, ông giận dữ gầm lên. Khốn kiếp, Điền Phong và cái lũ người của rừng kia cũng dám giở trò ngay trong khách sạn của ta, bọn chúng đúng là ngại sống rồi. Là người có uy quyền trên cả hai giới ở đảo Đông Cực, Giang Hoài Nhất không thể tha thứ cho hành động khiêu khích này. Ông lập tức triệu tập một nhóm thân tín và đưa ra những mệnh lệnh khẩn cấp để đối phó. Một cuộc chiến ngầm, với những hậu quả không nhỏ, đang bắt đầu nhen nhóm trong tâm trí ông. Ông ta không nói thêm lời nào, lập tức gọi điện thoại thẳng tới chỗ Điền Phong. Nhận cuộc gọi từ Giang Hoài Nhất, Điền Phong nhất thời rơi vào tình thế khó xử. Hắn ta vừa nhận được tin tức, xác nhận rằng Trương Dịch và nhóm người của hắn đã nhanh chóng phát hiện ra hành động lắp đặt thiết bị giám sát mà hắn ta âm thầm chỉ đạo. Rõ ràng, chuyện này đã bị bại lộ hoàn toàn, không còn chút cơ hội may mắn nào. Hơn nữa, hậu quả kéo theo chắc chắn sẽ vô cùng nghiêm trọng. Sau khi suy nghĩ rất lâu, hắn mới dám nhấc máy trả lời. Alo, Giang Tổng, lâu rồi không gặp. Hắn ta cố gắng giữ giọng điệu thân thiện. Điền Phong, anh ăn gan hùm mật gấu rồi à? Dám lắp đặt thiết bị giám sát trong khách sạn nhà chúng tôi. Anh phải cho tôi một lời giải thích ngay, nếu không, tôi đảm bảo anh sẽ không còn chỗ đứng ở đảo Đông Cực này nữa, anh tin không? Giang Hoài Nhất không để Điền Phong nói thêm lời nào, ngắt lời ngay bắt đầu mắng xối xả. Chuyện thế này nếu ở nơi khác có lẽ sẽ không đến mức quá nghiêm trọng. Nhưng ở đảo Đông Cực hay vùng phiêu lượng quốc, sức ảnh hưởng của các gia tộc lớn và nguồn vốn tư nhân là cực kỳ lớn. Những người như Điền Phong muốn leo lên vị trí cao đều phải nhờ vào sự hậu thuẫn của họ. Bởi vậy, Giang Hoài Nhất hoàn toàn không cần khách khí với hắn, nhất là khi ông đang nắm phần đúng. Điền Phong bị chửi đến mức không thốt nên lời. Bình thường hắn ta không phải là người dễ chịu nhục nhã, nhưng lần này, hắn ta không có lý lẽ để phản bác. Hắn ta chỉ có thể cố gắng xuống nước, vừa cười vừa nói. Ôi trời, Giang Tổng, sao anh lại tức giận thế? Có gì chúng ta từ từ nói chuyện được mà. Từ từ nói cái đầu anh, tôi đã tra ra rõ ràng rồi, chính người của bên anh lắp đặt giám sát trong phòng khách sạn của chúng tôi, khiến tôi bị người ta mắng chẳng khác nào con trai họ. Tôi nói cho anh biết, chuyện này anh phải cho tôi một lời giải thích hợp lý. Nếu không, đừng trách tôi khiến anh chịu không nổi. Điền Phong ra vẻ kinh ngạc, đáp lại, hả, có chuyện đó thật sao? Giang Tổng, anh đừng vội, để tôi về kiểm tra kỹ càng đã. Hắn ta muốn giả ngây ngô kéo dài thời gian, ít nhất là để báo cáo với Lý Anh Nam và nghe ý kiến từ bà ta. Nhưng không ngờ, Giang Hoài Nhất lại bật cười lạnh. Đừng bày trò với tôi nói cho anh biết, Trương Dịch đã ra thời hạn cho tôi, chỉ cho nửa ngày để làm rõ chuyện này. Điền Phong lập tức hoảng hốt, Giang Tổng, anh đừng nóng vội. Tôi sẽ điều tra ngay và đảm bảo anh có câu trả lời thỏa đáng. Hừ, tôi chỉ cho anh một tiếng, tự liệu mà giải quyết, quá hạn thì đừng trách. Giang Hoài Nhất lạnh giọng đe dọa rồi cúp máy ngay lập tức. Thực ra, với những bằng chứng trong tay, Giang Hoài Nhất hoàn toàn có thể trực tiếp báo cáo với Trương Dịch. Nhưng vì cẩn thận, ông đã quyết định báo trước cho Điền Phong một tiếng. Như vậy, bản thân hắn cũng xem như đã hết lòng giúp đỡ. Nếu bên phía họ có thể phủ nhận trách nhiệm liên quan đến sự việc ở khách sạn Lô Bình, thì mọi chuyện sẽ tốt đẹp. Nhưng nếu không thể, ông ta cũng chẳng quan tâm sống chết của những người kia, sẵn sàng công khai mọi chuyện với truyền thông. Lúc này, Điền Phong như ngồi trên chảo lửa, vụ việc đã bị đẩy đi quá xa và hắn ta chắc chắn không thể tránh khỏi liên quan. Tuy nhiên, hắn ta không thể tự mình quyết định mọi thứ, bởi đây là lệnh của Lý Anh Nam. Vì vậy, hắn ta lập tức đến văn phòng của bà ta để tìm kiếm giải pháp. Đến văn phòng, Điền Phong ngay lập tức trình bày. Lãnh đạo, bên họ đã phát hiện chúng ta lắp đặt thiết bị giám sát. Phía khách sạn Lô Bình vừa gọi cho tôi, họ nói sẽ công khai vụ việc này. Dứt lời, hắn ta căng thẳng nhìn Lý Anh Nam, ngầm thúc giục bà ta nhanh chóng nghĩ ra phương án xử lý. Nhưng trái với mong đợi, cô chỉ nhướng mày, sau đó đập bàn thật mạnh. Điền Phong, cậu làm cái trò gì thế hả? Không phải cậu từng khoe rằng bộ phận tình báo của mình chuyên nghiệp nhất sao? Kết quả là giao một việc nhỏ thế này, không đầy 1 phút đã bị người ta phát hiện. Bây giờ cậu còn chạy đến đây hỏi tôi phải làm gì? Tôi còn chưa truy cứu trách nhiệm của cậu đấy. Bà ta lớn tiếng mắng khiến Điền Phong không khỏi áy náy. Thật ra, chính hắn ta cũng không hiểu nổi tại sao Trương Dịch lại phát hiện ra thiết bị nhanh đến vậy. Câu chuyện vô tình ném điện thoại lên trần nhà rồi phát hiện nghe thật khó tin. Ai lại đi ném điện thoại lên trần nhà bao giờ? Nhưng dù không hiểu lý do, sự thật vẫn là hắn ta đã làm không tốt. Không thể phủ nhận, hắn phải chịu một phần trách nhiệm. Vì vậy, Điền Phong đành yếu giọng thừa nhận. Được rồi, tôi thừa nhận là mình chưa làm tốt. Nhưng lãnh đạo cũng nghĩ xem, Trương Dịch là ai chứ?
Hắn ta là một nhân vật nổi tiếng toàn cầu, dẫn đầu trong ngành công nghệ. Đội ngũ của hắn ta đều là những chuyên gia xuất sắc, chắc chắn nắm trong tay các thiết bị công nghệ tối tân. Có khi họ còn mang theo máy dò quét mỗi khi ra ngoài, nên việc phát hiện ra thiết bị giám sát cũng không phải chuyện lạ. Lý Anh Nam hừ lạnh. Mấy lời này chẳng qua chỉ là cái cớ cho sự thất bại của cậu thôi. Điền Phong lúc này đã nhận ra ý đồ của bà ta rõ ràng, bà ta không có ý định đối diện với vấn đề mà định đẩy toàn bộ trách nhiệm lên đầu hắn ta. Điều này khiến hắn ta vô cùng tức giận. Cắn răng, hắn bước lên phía trước, hạ giọng. Nếu lãnh đạo cho rằng đây là lỗi của tôi sẵn sàng chịu trách nhiệm. Nhưng lãnh đạo cũng nên nhớ, đây là nhiệm vụ chính bà giao cho tôi. Tôi đã cảnh báo từ đầu rằng vụ này có rủi ro lớn, nhưng bà vẫn quyết định tiến hành. Sắc mặt Lý Anh Nam lập tức thay đổi. Cô giận dữ quát. Điền Phong, ý cậu là gì? Cậu đang đổ lỗi cho tôi sao? Điền Phong siết chặt nắm tay, cố gắng giữ bình tĩnh. Tôi không hề từ chối trách nhiệm của mình, nhưng tôi cũng đã nhắc nhở lãnh đạo ngay từ đầu rằng không có thiết bị giám sát nào là hoàn toàn an toàn. Rủi ro bị phát hiện là điều không thể tránh khỏi. Coi như tôi sẵn sàng đứng ra gánh vác trách nhiệm. Nhưng tôi muốn hỏi lãnh đạo một câu, nếu tôi nói với bên ngoài rằng chuyện này là do mình làm, liệu họ có tin rằng không có sự chỉ đạo từ lãnh đạo đằng sau không? Điền Phong nói một cách thẳng thắn, không vòng vo. Không sai, chuyện này là do hắn thực hiện, nhưng chẳng phải vì ai khác mà là theo lệnh của Lý Anh Nam. Nếu không phải bà ta ra chỉ thị, chẳng lẽ hắn rảnh rỗi đến mức tự ý đi nghe lén Trương Dịch? Nghe vậy, đôi mày của Lý Anh Nam nhíu chặt lại, sắc mặt bà ta lập tức trầm xuống, u ám rõ rệt. Dựa lưng vào ghế, bà ta bắt đầu suy tính mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Đúng vậy, đẩy trách nhiệm lên Điền Phong thì dễ, nhưng cũng chẳng giải quyết được vấn đề gì. Đến lúc Trương Dịch và khách sạn Lô Bình công khai mọi chuyện, dư luận bên ngoài chắc chắn sẽ nghi ngờ rằng chính bà ta đứng sau vụ việc này. Hơn nữa, nếu đổ hết trách nhiệm cho Điền Phong, hậu quả còn nặng nề hơn. Ai sẽ dám trung thành làm việc cho bà ta trong tương lai? Hôm nay bà ta bảo vệ họ, nhưng ngày mai lại bán đứng họ, ai mà chấp nhận nổi? Ho nhẹ vài tiếng, Lý Anh Nam mỉm cười, dịu giọng nói với Điền Phong. Điền Phong, cậu đừng vội, tôi đâu nói rằng cậu phải chịu trách nhiệm chuyện này đâu. Thay đổi thái độ, cô lập tức trưng ra vẻ mặt hòa nhã, như thể đang an ủi hắn. Dù sao, cô vẫn còn cần đến hắn sau này. Thế này nhé, thật ra chuyện này cũng không phải vấn đề quá lớn. Cậu hãy liên hệ với Trương Dịch, cố gắng nói chuyện để làm dịu tình hình. Vấn đề hiện giờ là phía ông ta, chỉ cần ông ấy không làm lớn chuyện, chúng ta có thể giải quyết được, đúng không? Nghe vậy, Điền Phong tỏ ra hoài nghi. Nhưng lãnh đạo, Trương Dịch sao có thể bỏ qua được? Với vị thế hiện tại của hắn, bị lắp thiết bị giám sát ngay trong khách sạn, làm sao hắn nhẫn nhịn được? Lý Anh Nam mỉm cười, từ tốn nói. Đây là đảo Đông Cực, cậu hãy nói với hắn rằng việc chúng ta làm hoàn toàn xuất phát từ mối quan tâm đến an toàn của hắn. Hy vọng hắn có thể xem xét mối quan hệ giữa hai bên mà không làm mọi chuyện trở nên căng thẳng. Điền Phong nghe xong liền cười khẩy. Lãnh đạo, những chuyện ngoại giao thế này, người của bộ phận tình báo chúng tôi thật sự không quen làm. Hai ngài cứ để người của văn phòng giải quyết đi. Hắn ta không phải kẻ ngu ngốc, nếu gọi điện cho Trương Dịch để nói những lời đó, chẳng phải sẽ bị hắn mắng té tát hay sao? Lý Anh Nam liếc hắn một cái đầy khinh bỉ. Được rồi, tôi sẽ giao việc này cho người khác, cậu lo công việc của mình đi. Trước khi hắn ta kịp rời đi, bà ta còn dặn dò thêm. Nhớ kỹ, chuyện này tuyệt đối không được nhắc tới với bất kỳ ai. Nếu có ai hỏi, các cậu cứ chết cũng không thừa nhận. Điền Phong thở phào nhẹ nhõm, gật đầu lia lịa. Vâng, tôi nhớ rồi. Khi Điền Phong vừa ra khỏi phòng, Lý Anh Nam trầm ngâm suy nghĩ, sau đó cầm điện thoại gọi cho thư ký riêng của mình. Chẳng bao lâu, một thanh niên trẻ trung, cao ráo, cơ bắp rắn chắc bước vào phòng. Gương mặt sáng sủa và dáng vẻ tự tin của hắn ta toát lên sự năng động của một người thường xuyên tập thể dục. Trên đầu hắn ta, vài lọn tóc nhuộm màu đỏ, vàng và xanh lam lòa xòa, gương mặt mang nét tà mị, phong thái như một hoàng tử sàn nhảy chính hiệu. Hắn ta chính là Tây Môn Dạ, một trong những trợ lý có tiềm năng mà Lý Anh Nam mới chiêu mộ gần đây. Những trợ lý như vậy bên cạnh cô không ít, nhưng đa phần đều làm việc trong bí mật, nhân viên bên ngoài hầu như không hay biết. Tây Môn, cầm số này gọi cho Trương Dịch, cứ nói với hắn ta thế này. Lý Anh Nam đưa số điện thoại của Trương Dịch cho Tây Môn Dạ, không kiên nhẫn bảo hắn ta tự xử lý chuyện này. Theo bà ta, vấn đề này căn bản không đáng để làm to chuyện, dù sao đây cũng là đảo Đông Cực. Trương Dịch chẳng qua chỉ là một người nước ngoài, đáng lẽ phải biết khép mình mà cư xử cho đúng mực. Tại sao phải làm ầm ĩ đến mức này, khiến bà ta bây giờ còn phải nhúng tay vào. Vừa nghĩ đến việc không thể tự mình gặp Trương Dịch và Lâm Hiểu Linh trực tiếp để giải quyết, Lý Anh Nam cảm thấy cơn tức giận trong lòng lại dâng lên. Cảm giác như mọi thứ đã chuẩn bị xong, chỉ thiếu mỗi một bước cuối cùng, nhưng người khác lại không cho cô cơ hội thực hiện.
Tây Môn Dạ khẽ cười tà mị, hiểu rồi, Tiểu Nam Nam. Lời nói của hắn ta khiến Lý Anh Nam đỏ mặt. Thật khó tưởng tượng một người phụ nữ đã ngoài 50 tuổi lại có thể biểu hiện như vậy. Bà ta liếc nhìn xung quanh, thấy văn phòng không có ai, mới nhỏ giọng nhắc nhở. Lần sau chú ý xung quanh có ai không, đừng có buông thả thế. Tây Môn Dạ nhếch mép cười. Có ai thì sao chứ, ai dám nói gì. Nói xong, hắn cúi xuống hôn lên khuôn mặt đầy đặn, phủ đầy nếp nhăn của Lý Anh Nam. Hành động này khiến cô như ngây ngất. Nếu không phải đang là ban ngày, bà ta thậm chí đã nghĩ đến việc cùng người tình nhỏ này làm điều gì đó ngay lập tức. Được rồi, đừng làm loạn, đồ hư hỏng nhà anh. Bà ta đẩy nhẹ hắn ta ra, vừa cười vừa nói, lo làm việc đi, tối nay em sẽ qua chỗ anh. Tây Môn Dạ cười tươi. Được thôi, nhưng nhớ là không được để ai khác tranh mất thời gian của anh đấy. Nói rồi, hắn ta nháy mắt một cách lả lơi trước khi quay người rời đi. Nhưng ngay khi vừa bước ra khỏi văn phòng, nét mặt hắn ta lập tức chuyển thành lạnh lùng và nghiêm túc. Dù gì thì kiếm tiền trong hoàn cảnh này cũng không phải dễ dàng gì. Tại khách sạn, Trương Dịch đang kiên nhẫn chờ kết quả điều tra. Lưu Tử Hào và đội của hắn không chỉ phát hiện thiết bị giám sát trong phòng của Trương Dịch, mà còn tìm thấy ở 2 phòng kế cận. Điều đáng chú ý là cả 3 phòng này đều là những căn phòng cao cấp nhất trong khách sạn, thường được chuẩn bị cho khách VIP. Điều này cho thấy kế hoạch của bên kia rất kỹ lưỡng, ngay cả khi hắn đổi phòng đột xuất cũng khó tránh khỏi giám sát. Nghe xong báo cáo từ Lưu Tử Hào, Trương Dịch chỉ lạnh nhạt đáp. Vậy cứ như thế đi, chờ xem phía khách sạn sẽ giải thích thế nào. Bên cạnh hắn, đội ngũ tinh anh đã sẵn sàng. Hồ sơ pháp lý, bản thảo thông cáo báo chí đều đã chuẩn bị xong, chỉ chờ lệnh từ Trương Dịch là có thể tung ra. Trần Tử Duy ngồi kế bên, thở cũng không dám mạnh. Lâm Hiểu Linh cố gắng giữ nụ cười gượng gạo để không khí bớt căng thẳng, nhưng dường như chẳng ai để ý đến cô. Trương Dịch liếc nhìn đồng hồ Patek Philippe trị giá hàng triệu đô trên cổ tay. Kim đồng hồ chỉ rõ, hiện tại là 4 giờ chiều. Còn 2 tiếng nữa, hắn bình thản nói, ánh mắt lạnh lùng hướng về Trần Tử Duy. Lão Trần, hủy buổi tiệc tối nay đi, xem ra, hôm nay không thể vui vẻ tụ họp như dự định được rồi. Trần Tử Duy vội vàng lên tiếng. Thưa ngài, buổi tiệc chào đón nhất định vẫn phải được tổ chức. Tôi sẽ rời thời gian lại tùy theo lịch trình của ngài, tất cả sẽ theo sự sắp xếp của ngài. Trương Dịch cười nhạt, ánh mắt sắc bén nhìn thẳng vào Trần Tử Duy. Hiện tại, tôi vẫn chưa rõ kết quả điều tra sẽ ra sao. Thật lòng mà nói, tôi khá thất vọng. Tôi đến đây với tinh thần giao lưu, thúc đẩy sự hợp tác hữu nghị. Vậy mà sao? Vừa đặt chân đến nơi chưa bao lâu, tôi đã bị tiếp đón theo cách này. Anh nói xem, liệu ai có thể vui vẻ được? Nụ cười của Trương Dịch chứa đầy sự châm biếm và mỉa mai, khiến Trần Tử Duy nuốt khan. Hắn ta nhanh chóng ngồi thẳng lưng, nghiêm túc đáp. Trương Tổng, ngài cứ yên tâm, dù bất cứ giá nào, tôi cũng sẽ buộc họ phải đưa ra lời giải thích thỏa đáng. Hành động này thật quá đáng, không thể chấp nhận được. Làm sao họ có thể đối xử với khách quý của chúng ta như vậy? Nếu phía khách sạn không giải quyết được, tôi sẽ sử dụng tất cả các mối quan hệ và nguồn lực của mình tại đảo Đông Cực để xử lý vụ việc này. Trương Dịch khẽ gật đầu. Có thái độ như vậy, tôi tạm yên tâm. Đối với hắn, chuyện này cần phải được xử lý một cách nghiêm túc. Dù hiện tại chưa gây ra hậu quả nghiêm trọng nào, nhưng không thể để tiền lệ xấu này tồn tại. Có một câu nói rất đúng, giết gà dọa khỉ. Lúc này, điện thoại của Trương Dịch bất ngờ đổ chuông. Nhìn số gọi đến, hắn nhận ra đó là một số lạ từ đảo Đông Cực. Trương Dịch nhếch môi cười, quay sang nhìn Trần Tử Duy. Xem ra có người ở đây muốn nói chuyện với tôi. Tôi tự hỏi, chẳng lẽ ở đảo Đông Cực tôi còn có bằng hữu nào sao? Trần Tử Duy lập tức cảm thấy tình huống có phần bất thường. Số điện thoại của Trương Dịch vốn cực kỳ riêng tư, rất ít người nắm được. Ở đảo Đông Cực, ngoài Trần Tử Duy, chỉ có Quách Phượng Nghi biết đến số này, không thể có ai khác. Nếu có, khả năng cao là người nắm giữ số này đã sử dụng những con đường đặc biệt, thậm chí không chính thống. Trương Dịch nhấc điện thoại lên xem, rồi nhẹ nhàng đặt lên bàn và bật loa ngoài. Alo, đầu dây bên kia vang lên một giọng nói âm nhu, trẻ tuổi. Alo, anh là Trương Dịch phải không? Ngữ điệu của người gọi hoàn toàn thiếu sự tôn trọng, thậm chí có chút ngạo mạn. Nghe thấy vậy, cả Trương Dịch và Trần Tử Duy đều đồng loạt nhíu mày. Không che giấu sự khó chịu, Trương Dịch tiếp tục giữ im lặng, để đầu dây bên kia nói tiếp. Trong khi đó, hắn liếc nhìn Trần Tử Duy và Lâm Hiểu Linh, ngầm ý bảo họ ở lại để làm nhân chứng cho cuộc nói chuyện này. Thật to gan, là ai mà dám nói chuyện với Trương Dịch bằng giọng điệu như vậy? Phải biết rằng, ngay cả các bộ trưởng thực quyền ở Thịnh Kinh khi gặp Trương Dịch cũng phải tươi cười chào hỏi thân thiết. Trương Dịch lạnh lùng hỏi, anh là ai? Giọng nói đầu dây bên kia vang lên, tràn đầy thái độ hững hờ và tản mạn. Tôi gọi đến tìm Trương Dịch, anh là Trương Dịch đúng không? Tôi đã điều tra số điện thoại này, không sai, chính là anh.
Ngữ điệu của đối phương như đang trò chuyện qua loa trong một nhóm chat, hoàn toàn không phải cách nói chuyện với một người tầm cỡ trong giới kinh doanh. Tôi là trợ lý văn phòng hành chính đảo Đông Cực, tên Tây Môn Dạ. Nghe nói anh bị lắp thiết bị giám sát trong khách sạn, vì anh là bạn quốc tế, nên tôi đặc biệt gọi đến để thăm hỏi và quan tâm ngươi một chút. Nghe đến đây, sắc mặt Trương Dịch tối sầm, ánh mắt lạnh lùng lóe lên vẻ sắc bén khiến không khí trong phòng như bị đóng băng. Trần Tử Duy và Lâm Hiểu Linh cũng sợ hãi đến mức không dám thở mạnh. Trong lòng Trần Tử Duy thầm mắng, tên Tây Môn Dạ này đúng là kẻ hồ đồ. Không những phạm vào các điều tối kỵ khi giao tiếp với Trương Dịch, mà qua lời nói của hắn ta, người đứng sau vụ giám sát này gần như đã bị bại lộ chính là văn phòng hành chính của đảo Đông Cực, hay nói chính xác hơn là Lý Anh Nam. Điều này khiến Trần Tử Duy thở phào nhẹ nhõm, vì chính hắn ta không còn là đối tượng bị nghi ngờ nhiều nhất. Trương Dịch lạnh lùng hỏi tiếp, vậy là các người lắp thiết bị giám sát trong phòng của tôi sao? Tây Môn Dạ cười nhạt, trả lời bằng giọng điệu đầy khinh miệt. Ôi trời, sao anh lại nghĩ quẩn thế? Chúng ta không phải giám sát anh đâu, chỉ là vì muốn bảo vệ sự an toàn của anh mà thôi. Sợ ngươi ở đảo Đông Cực xảy ra bất trắc, nên chúng ta hao tổn không ít sức người sức của để triển khai bảo vệ toàn diện. Ảm có biết việc này tốn kém thế nào không? Hắn ta tiếp tục, giọng điệu vô cùng tự mãn. Cho nên, thay vì giận dỗi, anh nên cảm ơn sự tận tụy của chúng ta mới phải. Trương Dịch bật cười lạnh. Nói như vậy, tôi còn phải cảm ơn các ngươi vì đã giám sát tôi, đúng không? Tây Môn Dạ lại lớn tiếng cải chính. Không phải giám sát, mà là quan sát bảo vệ. Anh hiểu chưa? Đừng làm quá lên. Hắn ta hạ thấp giọng, nhưng vẫn đầy ngạo mạn. Nhưng tôi nói thật, tốt nhất ngươi đừng để chuyện này lộ ra ngoài. Như vậy không tốt cho bất kỳ ai. Anh nên nhớ, anh vẫn đang ở đảo Đông Cực. Trần Tử Duy thiếu chút nữa ngã khỏi ghế. Hắn thầm nghĩ, Tây Môn Dạ đúng là não tàn. Lý Anh Nam sao có thể để một kẻ như vậy đi thương lượng với Trương Dịch? Hắn nghĩ Trương Dịch là ai mà có thể hăm dọa kiểu đó? Trương Dịch híp mắt lại, giọng lạnh như băng. Nếu như tôi không im lặng thì sao? Nếu tôi công khai chuyện này, để cả thế giới biết về các ngươi thì thế nào? Các người tính làm gì? Tây Môn Dạ lập tức lúng túng, giọng bắt đầu nôn nóng. Tôi khuyên anh tốt nhất đừng làm chuyện dại dột, hậu quả anh không chịu nổi đâu. Trương Dịch bật cười, giọng cười đầy châm chọc. Vậy à, vậy để tôi xem cái gọi là nhỏ bé đảo Đông Cực của các anh có thể làm gì để khiến tôi chịu không nổi. Ánh mắt hắn đầy sát khí khi lạnh lùng nói tiếp. Các người chọc sai người rồi. Không để Tây Môn Dạ kịp nói thêm gì, Trương Dịch thẳng tay cúp máy. Trong phòng, bầu không khí im lặng đến đáng sợ. Trần Tử Duy và Lâm Hiểu Linh đều không dám thở mạnh. Cả hai hiểu rất rõ, Trương Dịch lúc này đã thực sự nổi giận một cơn giận mà hậu quả của nó không ai có thể lường trước. Hắn cười nhạt, ánh mắt đầy chế giễu nhìn Trần Tử Duy. Xem ra, chuyện này chẳng cần điều tra thêm nữa, rõ ràng là do người của các anh làm. Trần Tử Duy cuống quýt xua tay. Trương Tổng, xin đừng nói vậy, chuyện này hoàn toàn không liên quan đến tôi. Hơn nữa, mối quan hệ của tôi với họ chỉ là công việc, không hề có sự dính líu cá nhân nào. Trương Dịch không muốn tranh cãi thêm, hắn quay sang ra lệnh cho thuộc hạ, đi, gọi Giang Hoài Nhất đến đây. Chỉ ít phút sau, Giang Hoài Nhất vội vã chạy vào, khuôn mặt đầy căng thẳng. Trương Tổng, ngài có chỉ thị gì không? Việc điều tra đang tiến triển rất thuận lợi, chúng tôi sẽ sớm tìm ra ai là kẻ đứng sau vụ này. Thực tế, Giang Hoài Nhất đang hy vọng kéo dài thêm thời gian để liên lạc với Điền Phong, nhằm tìm cách xử lý vấn đề một cách ổn thỏa. Bên kia là chấp chính quan, bên này là một ông trùm kinh doanh quốc tế, cả hai đều không phải những người ông có thể tùy tiện đắc tội. Tuy nhiên, Giang Hoài Nhất không hề hay biết rằng bên phía văn phòng chính phủ đã gọi điện trực tiếp cho Trương Dịch và còn ngang nhiên đưa ra lời cảnh cáo. Trương Dịch lạnh lùng nhìn Giang Hoài Nhất, giọng nói trầm lạnh. Không cần điều tra nữa, người ta vừa gọi điện cho tôi, thừa nhận chính họ đã lắp đặt thiết bị giám sát. Giọng điệu của hắn chứa đựng sự mỉa mai sâu cay khi tiếp tục. Họ nhanh chóng gọi cho tôi như vậy, chắc hẳn anh đã liên lạc với họ trước rồi, phải không? Giang Hoài Nhất cảm thấy sống lưng lạnh toát, ông vội vàng biện minh. Chúng tôi phát hiện có hai kẻ khả nghi đột nhập vào phòng ngài. Sau khi điều tra, chúng tôi biết họ thuộc bộ phận tình báo. Vì vậy, tôi đã liên hệ với người phụ trách, Điền Phong, để yêu cầu một lời giải thích. Nhưng ai đứng sau ra lệnh cho họ thì tôi không rõ. Trương Dịch nhếch môi, ánh mắt sắc bén khiến Giang Hoài Nhất càng thêm bất an. Tốt, đừng cố gắng vòng vo với tôi không muốn nghe, cũng chẳng hứng thú. Hắn đứng dậy, giọng nói dứt khoát. Khách sạn Lô Bình, tôi không còn gì để nói. Trần Đồng, giúp tôi đổi sang một khách sạn khác ngay lập tức. Dứt lời, Trương Dịch quay người rời đi. Khuôn mặt Giang Hoài Nhất lập tức trắng bệch. Ông biết, một khi Trương Dịch rời khỏi khách sạn, vụ việc này sẽ không thể che giấu được nữa. Dù sự thật ra sao, dư luận sẽ chỉ trích rằng hệ thống an ninh của khách sạn có vấn đề. Ông cuống quýt gọi với theo.
Trương tổng, xin ngài dừng lại, đây là lỗi của chúng tôi. Thế này đi, chúng tôi sẽ miễn phí toàn bộ chi phí lưu trú và dịch vụ cho ngài và đội ngũ lần này. Nghe vậy, Trương Dịch bật cười, lắc đầu, rồi sải bước đi thẳng. Trần Tử Duy tức đến mức dậm chân, chỉ tay vào mặt Giang Hoài Nhất mắng, anh nói cái gì vậy? Trương tổng là ai? Gia tài của ngài ấy có thể mua cả 100 cái khách sạn Lô Bình mà không thèm chớp mắt. Anh nghĩ miễn phí chi phí lưu trú là có thể giữ ngài ấy lại sao? Anh coi thường Trương tổng như vậy à? Giang Hoài Nhất nhận ra sai lầm của mình, hớt hải chạy theo để xin lỗi. Nhưng chưa kịp bước ra, đội bảo vệ của Trương Dịch đã chặn lại, không cho ông tiến gần. Trương tổng, nếu ngài không hài lòng với khách sạn này, chúng tôi có thể lập tức đổi chỗ cho ngài, Trần Tử Duy khẩn khoản đề nghị. Lần này, sẽ không còn chuyện tương tự xảy ra nữa chứ? Trương Dịch cười nhạt, ánh mắt như dò xét. Tuyệt đối không, Trần Tử Duy giơ tay thề, nhưng ngay sau đó, tự cảm thấy không chắc chắn liền vội vàng bổ sung, tôi sẽ lập tức cho người kiểm tra kỹ lưỡng mọi thứ. Trong phương án tiếp đãi Trương Dịch, không chỉ có một lựa chọn duy nhất. Ngoài khách sạn Lô Bình, còn có 2 hoặc 3 lựa chọn dự phòng khác. Thấy Trương Dịch chỉ nhẹ gật đầu mà không nói thêm gì, Trần Tử Duy thở phào nhẹ nhõm. Hắn nhanh chóng tự mình mở cửa xe, cung kính mời Trương Dịch lên xe. Tuy nhiên, lần này, Trương Dịch không cho hắn ta lên xe cùng mà chỉ gọi các trợ lý tinh nhuệ của mình đi cùng. Trần Tử Duy hiểu ý, cũng không dám phản đối. Hắn ta ngoan ngoãn đứng sau chuẩn bị ngồi xe khác đi theo. Trong đầu chỉ có một ý nghĩ, lần này, tuyệt đối không được để xảy ra thêm bất kỳ sự cố nào nữa. Bên ngoài, Lâm Hiểu Linh và Giang Hoài Nhất đều đi theo nhìn theo xe của Trương Dịch dần khuất xa. Lâm Hiểu Linh đứng đó, khuôn mặt đầy vẻ buồn bã. Cô biết lúc này Trương Dịch đã mất hết hứng thú để trò chuyện với mình. Điều này khiến cô không khỏi cảm thấy thất vọng. Nhìn thấy cảnh đó, Trần Tử Duy vỗ đầu như sực nhớ ra điều gì, liền quay sang giục cô còn đứng ngây ra đó làm gì, mau đuổi theo đi. Nhưng Trương tổng giờ đang rất bận, tôi sợ nếu tới làm phiền lúc này sẽ. Trần Tử Duy không đợi cô nói hết, lập tức ngắt lời. Trương tổng bận rộn, nhưng cô không nên đứng đây mà chờ. Đợi khi nào ngài ấy xử lý xong mọi việc, đó chính là cơ hội của cô. Lâm tiểu thư, cô phải hiểu, không phải người phụ nữ nào cũng có được cơ hội như cô. Lần này, liệu có làm Trương tổng nguôi giận được hay không, tất cả đều trông cậy vào cô. Là người hiểu rõ phong cách của Trương Dịch, Trần Tử Duy biết rằng việc giữ Trương Dịch ở trạng thái thoải mái là vô cùng quan trọng. Để làm được điều đó, phụ nữ là một trong những yếu tố không thể thiếu. Với vị trí của mình, hắn ta không ngần ngại chi tiền lớn để thu thập thông tin về mọi sở thích cá nhân của Trương Dịch. Đứng đầu danh sách này luôn là sở thích về phụ nữ. Nếu Lâm Hiểu Linh có thể giúp làm dịu cơn giận của Trương Dịch, điều đó không chỉ giúp bảo vệ mối quan hệ hiện tại, mà còn giúp hắn ta tìm kiếm sự ủng hộ từ ông trùm kinh doanh này. Nghe lời Trần Tử Duy, Lâm Hiểu Linh khẽ gật đầu, nhanh chóng bước lên một chiếc xe và đuổi theo. Lúc này, Giang Hoài Nhất tiến đến, gương mặt đầy lo lắng. Trần Đồng, chuyện này thực sự không liên quan gì đến khách sạn của chúng tôi, tất cả đều do Lý Anh Nam ra lệnh. Chúng ta là bạn lâu năm, anh phải giúp tôi nói đỡ vài câu trước Trương tổng. Trong lòng Giang Hoài Nhất vô cùng hoảng loạn, đắc tội với Trương Dịch không chỉ là một cú đả kích nghiêm trọng đối với khách sạn, mà còn đe dọa đến toàn bộ tài sản của gia tộc Giang tại bên kia bờ. Sau một hồi suy nghĩ, Trần Tử Duy quay sang Giang Hoài Nhất, giọng đầy ẩn ý, anh đúng là ngốc thật. Đến nước này rồi mà vẫn còn giả vờ hồ đồ. Anh có biết vì sao Trương tổng lại tức giận đến thế không? Là vì anh chưa nhận ra một điều đơn giản, Trương tổng còn khó đối phó hơn cả Lý Anh Nam. Nghe xong, Giang Hoài Nhất nhíu mày, vẻ mặt lộ rõ sự phân vân. Ông ta vốn nghĩ rằng tốt nhất nên tránh đắc tội với cả hai bên và chỉ lo giữ lấy bản thân. Nhưng giờ thì rõ ràng, sự việc đã xảy ra ngay tại khách sạn của ông ta, việc hoàn toàn phủi trách nhiệm là không thể. Ông ta buộc phải đối mặt với một trong hai phía. Thấy vậy, Trần Tử Duy bước tới gần, hạ giọng nói. Nếu đắc tội Lý Anh Nam, cùng lắm anh chỉ phải chịu vài năm khó khăn. Nhưng nếu đắc tội với Trương Dịch, anh hãy nghĩ xem hậu quả lâu dài sẽ thế nào. Về sau, Giang gia của anh làm sao tiếp tục kinh doanh ở thị trường quốc tế. Dừng lại một chút, Trần Tử Duy nhấn mạnh. Nói thẳng ra, không chừng một ngày nào đó, tập đoàn Thịnh Thế sẽ đích thân đến đảo Đông Cực này. Giang Hoài Nhất nuốt khan, ánh mắt đầy lo lắng. Lời nói của Trần Tử Duy đã chỉ rõ mối nguy hiểm. Sau một hồi suy tính, Giang Hoài Nhất gật đầu, dường như đã hiểu ra. Chờ một chút, tôi có thứ này muốn giao cho anh, Giang Hoài Nhất vội nói, rồi nhanh chóng quay trở lại khách sạn. Chỉ ít phút sau, anh ta quay lại với một chiếc USB màu đen, kín đáo trao nó cho Trần Tử Duy và dặn dò, phiền anh chuyển vật này tới tay Trương tổng giúp tôi. Trần Tử Duy không vội mở ra kiểm tra, chỉ gật đầu nhận lấy rồi nhanh chóng lên xe rời đi. Khi ngồi trong xe, Trần Tử Duy mới lấy chiếc USB ra xem xét.
Hóa ra đó là một đoạn video bằng chứng ghi lại cảnh hai nhân viên của phòng tình báo đảo Đông Cực lén lút rời khỏi phòng của Trương Dịch. Đây là chứng cứ, Trần Tử Duy cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Có vật này trong tay, hắn ta sẽ dễ dàng bàn giao với Trương Dịch. Trong khi đó, Trương Dịch đã chuyển đến một khách sạn khác Đại Phúc Duyên. So với Lô Bình, danh tiếng của Đại Phúc Duyên có phần khiêm tốn hơn, nhưng chất lượng dịch vụ lại không hề kém cạnh. Chỉ là khách sạn này mới thành lập chưa lâu, nên tên tuổi chưa đủ lớn. Theo kế hoạch dự phòng, Trần Tử Duy đã đặt trước 3 khách sạn cao cấp khác để không xảy ra sai sót nào. Đại Phúc Duyên là một trong số đó, và việc chuẩn bị kỹ lưỡng này rõ ràng rất hiệu quả. Khi Trương Dịch cùng đoàn của hắn đến nơi, toàn bộ khách sạn đã được chuẩn bị sẵn sàng, không có khách khác. Mọi dịch vụ đều chờ phục vụ riêng hắn. Sau khi kiểm tra cẩn thận, Nguyệt Thần xác nhận nơi này hoàn toàn an toàn. Trương Dịch lúc này mới yên tâm ngồi trên ghế sofa, đợi Trần Tử Duy tới. Trong thời gian đó, đội ngũ của Trương Dịch cũng đã bắt đầu hành động. Các hãng truyền thông lớn trong và ngoài nước, cùng các quan chức của tập đoàn Thịnh Thế, đều lần lượt nhận được thông tin. Một cơn bão dư luận liên quan đến vụ việc tại đảo Đông Cực đang dần hình thành, lan rộng trên Internet. Khi Trần Tử Duy đến, hắn cẩn thận trao chiếc USB mà Giang Hoài Nhất gửi gắm vào tay Trương Dịch. Trương Dịch chỉ nói ngắn gọn: cắm nó vào thư viện, mở ra. Khi đoạn video được phát, hình ảnh hai nhân viên tình báo của đảo Đông Cực lén lút rời khỏi phòng Trương Dịch hiện lên rõ ràng trên màn hình. Trương Dịch nhìn chằm chằm vào màn hình một lát rồi thản nhiên nói: có bằng chứng này cộng thêm những tài liệu mà chúng ta đã thu thập, về cơ bản là đủ rồi. Trương Dịch đưa chiếc USB cho nhân viên phụ trách, ra lệnh: đem tài liệu này công khai trên Internet. Thực ra, có hay không chiếc USB này cũng không phải điều quan trọng. Sự thật đã quá rõ ràng, đối phương thậm chí còn tự gọi điện thừa nhận hành động của mình. Điều mà Trương Dịch cần làm lúc này là lan truyền sự việc trên mạng, khiến vấn đề trở nên lớn hơn. Có hay không chứng cứ vật lý, hoặc kể cả việc đối phương sau này quay ngược lại chối bỏ, đều không còn quan trọng. Với sức ảnh hưởng của Trương Dịch, bất kể trong giới kinh doanh hay lĩnh vực công nghệ, lời nói của hắn tựa như một khối sắt thép, đủ để tạo ra một cơn bão dư luận. Ngoài ra, hắn còn sở hữu các bằng chứng khác, camera ghi lại, cùng toàn bộ cuộc gọi với Tây Môn Dạ được ghi âm qua điện thoại. Những tài liệu này khiến đối phương không còn đường chối cãi. Khi thấy Trương Dịch ra lệnh, Trần Tử Duy dè dặt hỏi: còn về phía khách sạn Lô Bình, ngài có muốn cho họ một cơ hội giải thích không? Trương Dịch liếc nhìn anh ta, ánh mắt bình thản nhưng sắc lạnh. Điều đó còn tùy thuộc vào thái độ của họ. Nói cho Giang Hoài Nhất biết, trong chuyện này, tôi là người bị hại. Nếu tôi không tình cờ phát hiện ra thiết bị giám sát, thì đời tư của tôi, thậm chí cả bí mật thương mại của tập đoàn Thịnh Thế, đã có thể bị phơi bày. Hắn ngừng lại, nhấn mạnh: Giang Hoài Nhất muốn ba phải ư? Tôi cam đoan khách sạn Lô Bình của hắn sẽ sớm trở thành một cái tên thất bại. Còn về các sản nghiệp của Giang gia ở Nam Quốc, đừng tưởng rằng tôi không biết. Nếu tôi muốn, chúng sẽ không còn tồn tại trên bản đồ kinh doanh. Nghe những lời này, Trần Tử Duy lạnh sống lưng. Hắn ta vội vàng nói: tôi sẽ chuyển lời của ngài đầy đủ. Chắc chắn Giang Hoài Nhất không đến mức ngu dốt mà không hiểu tình thế. Ngài xem, việc hắn đưa chiếc USB này chính là biểu hiện thiện chí rồi. Trương Dịch nhấp một ngụm nước, đáp lại ngắn gọn: như vậy vẫn chưa đủ, tôi muốn xem hắn thể hiện thế nào. Nói xong, hắn dựa lưng vào sofa, nhắm mắt, chờ đợi mọi thứ tiếp tục diễn ra. Trong căn phòng, không khí trở nên yên tĩnh một cách kỳ lạ. Nhưng Trương Dịch biết rõ, một cơn bão dư luận lớn đang dần hình thành, sẵn sàng nhấn chìm đảo Đông Cực. Sau khi Trần Tử Duy rời đi, Lâm Hiểu Linh bước vào. Cô nhẹ nhàng hỏi: Trương Tổng, ngài có mệt không? Lâm Hiểu Linh sải bước với đôi chân dài thon thả, đường cong cân đối của người mẫu nổi bật trong từng chuyển động. Đôi chân cô vốn được mua bảo hiểm lên đến 80 triệu tệ khiến bất kỳ ai cũng phải ngoái nhìn. Cô ngồi xuống cạnh Trương Dịch, khẽ nhấc đôi chân lên một cách duyên dáng: ngài có muốn em giúp xoa bóp một chút không? Trương Dịch từ từ mở mắt, ánh nhìn sâu sắc chạm vào ánh mắt của cô. Giọng hắn trầm ấm nhưng đầy ý tứ: hiện tại anh rất nóng giận, em giúp anh giảm bớt đi một chút. Nói rồi, hắn khẽ kéo cô lại gần, ánh mắt dần trở nên dịu lại. Khi mọi việc vẫn chưa ngã ngũ, Trương Dịch nhanh chóng chỉ đạo đưa sự việc lên mạng. Ngày đầu tiên đến đảo Đông Cực, kế hoạch dự tiệc chào mừng tại Đông Điện tập đoàn đã bị hủy bỏ. Vụ việc tại khách sạn Lô Bình với các thiết bị giám sát bị phát hiện đã làm đảo lộn tất cả. Không chấp nhận sự bất công, Trương Dịch ngay lập tức ra lệnh cho đội ngũ công bố sự việc trên mạng. Cơn bão dư luận khởi nguồn từ đảo Đông Cực, nhanh chóng lan tỏa khắp thế giới. Tập đoàn Thịnh Thế ngay lập tức phát đi thông cáo báo chí, vạch rõ việc Trương Dịch bị giám sát trong phòng khách sạn. Tất cả các nền tảng mạng xã hội lớn như Weibo, IMS và Facebook đồng loạt cập nhật thông tin, bao gồm cả video và tài liệu làm chứng. Những hình ảnh từ các camera giám sát cùng bằng chứng ghi âm được công bố, khiến công chúng sửng sốt. Trong chốc lát, mạng Internet bùng nổ,
và một làn sóng phẫn nộ đổ dồn về phía đảo Đông Cực. Ngay khi tin tức này vừa xuất hiện, cả cộng đồng mạng lập tức dậy sóng. Không còn gì lạ, hai chữ Trương Dịch từ lâu đã là một cái tên gắn liền với sự chú ý, người đại diện cho sức ảnh hưởng trên mọi nền tảng. Bất kỳ tin tức nào liên quan đến Trương Dịch đều nhanh chóng leo lên top tìm kiếm, không cần đến sự thúc đẩy của tập đoàn Thịnh Thế. Các trang tin tức và những kênh truyền thông tự phát đã không ngừng truy tìm và lan truyền thông tin này như đói khát. Chỉ vài giây sau khi tập đoàn Thịnh Thế công bố tin tức chính thức, đoạn video ngắn đã lan tỏa khắp mọi ngõ ngách trên Internet. Người dùng mạng xã hội, dù không muốn cũng khó lòng tránh khỏi thông tin này. Và khi biết được sự thật, tất cả đều bùng nổ phẫn nộ. Đặc biệt là tại Hoa Hạ, cư dân mạng liên tục chỉ trích hành động của đảo Đông Cực, cho rằng họ đã vượt quá giới hạn. Thật không thể chấp nhận, một nhân vật tầm cỡ như Trương Dịch, họ nghĩ làm vậy thì có thể gây tổn hại gì được anh ấy. Không nhìn lại mình xem, chỉ là một tập đoàn nhỏ nhoi, bị tập đoàn Thịnh Thế nghiền nát lúc nào chẳng hay. Họ dám giám sát cả Trương Dịch, ha ha, từ giờ, tôi nghĩ các doanh nghiệp tốt nhất đừng ai đặt chân đến đó nữa. Du khách cũng vậy, biết đâu lại bị giám sát đến từng hơi thở. Hừ, có qua có lại thôi, nếu họ làm thế, về sau bất kỳ ai của họ đến đây, chúng ta cũng nên đối xử y hệt. Thật nực cười, đảo Đông Cực còn giữ sự thù địch lớn như vậy mà lại dám làm ăn với chúng ta, đúng là mỉa mai. Trương Tổng, anh hãy trở về, một nơi đáng ghê tởm thế này không xứng để anh lưu lại. Nếu ngay cả một người như Trương Dịch, tượng đài của giới kinh doanh và công nghệ còn bị giám sát, thì trên thế giới này ai dám tới đó nữa. Sự phẫn nộ của người dân trong nước không hề nhỏ, phần lớn xuất phát từ tâm lý vốn đã không thiện cảm với đảo Đông Cực. Tuy nhiên, phản ứng của cộng đồng quốc tế có phần lý trí hơn. Dù không quá gay gắt như ở Hoa Hạ, họ cũng không tiếc lời mỉa mai và phê phán cách làm của đảo Đông Cực, đúng là một trò cười. Họ dám giám sát một doanh nhân và nhà khoa học hàng đầu thế giới như Trương Dịch, người mà họ mời đến hợp tác. Có nơi nào trên thế giới này hành xử buồn cười hơn đảo Đông Cực không? Trương Dịch là một biểu tượng mà tôi vô cùng ngưỡng mộ, việc họ làm thật đáng phẫn nộ. Ha ha, đúng là những kẻ ngốc, họ không nghĩ xem Trương Dịch là ai. Ông hoàng công nghệ mà, họ làm gì cũng chỉ là trò trẻ con trong mắt anh ấy. Thật may đó là Trương Dịch, một người cẩn thận và kỹ lưỡng. Nếu là người khác, có khi toàn bộ thông tin cá nhân đã bị họ nắm trong tay. Nghĩ đến mà sợ, tôi tưởng tượng cảnh họ ngồi nhìn qua màn hình, xem người khác làm chuyện riêng tư trong khách sạn, vừa uống bia vừa chỉ trỏ, quá ghê tởm. Một số người thậm chí chia sẻ trải nghiệm cá nhân để tăng thêm tính thuyết phục. Tôi từng đi du lịch đảo Đông Cực cùng chồng trong tuần trăng mật. Chúng tôi đã có những khoảnh khắc riêng tư tại khách sạn. Giờ nghĩ lại, tôi thật sự không dám tưởng tượng liệu mình có bị giám sát lúc đó hay không. Cơn bão phẫn nộ lan rộng, kéo theo làn sóng tẩy chay mạnh mẽ đối với đảo Đông Cực, khiến danh tiếng của họ tổn hại nghiêm trọng trên mọi phương diện. Đội ngũ của Trương Dịch nổi tiếng với sự chuyên nghiệp vượt trội. Khả năng biên soạn nội dung của họ mạnh mẽ đến mức ngay cả khi trình bày sự thật, cách diễn đạt cũng khiến người đọc cảm thấy đầy sức thuyết phục và kích thích cảm xúc mãnh liệt. Huống chi, lần này họ nắm trong tay những bằng chứng rõ ràng và không thể chối cãi. Ngoài việc thu thập được các thiết bị giám sát chuyên dụng, họ còn có video từ khách sạn Lô Bình làm bằng chứng. Tất cả đã được đội ngũ của Trương Dịch trích xuất hình ảnh và đăng tải công khai trên Internet. Những bằng chứng này khiến Đông Cực đảo hoàn toàn không thể chối bỏ trách nhiệm, và việc từ chối cũng trở nên vô nghĩa. Ngay cả cư dân mạng tại đảo Đông Cực cũng không tìm được cách bào chữa cho vụ việc. Tuy nhiên, điều khiến họ phẫn nộ không phải vì Trương Dịch bị giám sát, mà là vì hành động của chính quyền đã khiến danh tiếng của đảo Đông Cực bị tổn hại nặng nề trước thế giới. Ngay cả họ cũng cảm thấy xấu hổ trên các diễn đàn mạng. Thật không thể chấp nhận được, bọn họ làm ăn kiểu gì vậy? Một lũ vô dụng. Cả ngày chỉ biết làm mấy trò buồn nôn này, giờ thì mất mặt với cả thế giới rồi. Ai chỉ đạo vụ này, mau ra mặt xin lỗi đi. Tôi không hẳn thích Trương Dịch, nhưng đã mời người ta tới thì tối thiểu cũng phải giữ phép lịch sự chứ. Vậy mà lại giám sát khách mời, đây có còn là phong thái của chúng ta không? Chuyện này cần được làm rõ ngay lập tức, không thể để những người dân thường như chúng tôi chịu tiếng oan thay họ được. Còn phải hỏi sao? Người ta đã nói rồi, hai nhân viên giám sát là từ Bộ Tình báo. Mà Bộ Tình báo nghe lệnh ai, chẳng lẽ không rõ? Chính là Lý Anh Nam. Ngay cả trên các chương trình bình luận truyền hình của đảo Đông Cực, khách mời và người dẫn chương trình cũng không ngừng chỉ trích chính quyền. Dù không gọi đích danh, nhưng ai cũng hiểu rằng mọi mũi nhọn đều đang hướng về Lý Anh Nam. Bình luận viên nổi tiếng Triệu Đại Khang không ngần ngại nói thẳng. Hiện tại, tập đoàn Thịnh Thế là cái tên đứng đầu thế giới trong lĩnh vực công nghệ và khoa học. Với những công nghệ tiên tiến về chip và năng lượng mới, ngay cả các quốc gia lớn như Phiêu Lượng hay châu Âu cũng phải tìm đến họ. Khi một nhân vật như Trương Dịch đến phương Tây, những tập đoàn hàng đầu như Qualcomm hay Google đều đón tiếp anh ấy với thái độ vô cùng cẩn trọng. Vậy mà khi anh ấy đến Đông Cực đảo, không những không được đối xử tử tế mà còn bị giám sát. Đây chẳng khác nào tát thẳng vào mặt chính mình.
Nếu Trương Dịch tức giận, chỉ cần một động thái nhỏ, ngành công nghệ của đảo Mediatek sẽ chịu thiệt hại nặng nề. Đặc biệt là tập đoàn Meditech trụ cột của quốc gia hiện đang phụ thuộc vào chip từ Thịnh Thế để duy trì hoạt động. Người ra lệnh cho Bộ Tình báo thực hiện vụ này đúng là không có đầu óc. Cụ thể là ai ra lệnh thì mọi người đều biết. Theo tôi được biết, quyền hạn này chỉ có trong tay 3 người mà thôi. Trên mạng, dư luận bùng nổ dữ dội, những lời chỉ trích nhằm vào Lý Anh Nam ngày càng gay gắt. Bên trong văn phòng của bà ta, không khí căng thẳng bao trùm. Khi nghe thư ký báo cáo, Lý Anh Nam giận dữ đập bàn, bật dậy, cô vừa nói gì? Chuyện này đã lan ra toàn thế giới, ai đã làm điều này? Thư ký bất lực trả lời, chính là tập đoàn Thịnh Thế. Họ thông qua các kênh truyền thông quốc tế để công bố sự việc. Hiện tại, cả thế giới đều biết Trương Dịch bị giám sát trong khách sạn tại đảo Đông Cực. Ngừng lại một chút, thư ký hít sâu rồi tiếp tục, hơn nữa, họ còn chỉ đích danh rằng vụ việc này do nhân viên Bộ Tình báo của chúng ta thực hiện. Trong màn đêm tĩnh lặng, Trương Dịch ngồi trong khách sạn, ánh mắt chăm chú nhìn vào màn hình truyền hình của đảo Đông Cực. Đây là nơi mà ở bên kia đại dương không thể tiếp cận các chương trình truyền hình địa phương, nên việc theo dõi các bản tin và chương trình tại đây cũng mang lại chút thú vị. Tuy nhiên, điều Trương Dịch thật sự quan tâm không phải là nội dung giải trí, mà chính là bầu không khí dư luận xoay quanh sự kiện hắn bị giám sát tại đây. Hắn muốn biết liệu phía Lý Anh Nam và các bên liên quan sẽ đưa ra lời giải thích như thế nào để làm rõ mọi chuyện. Kết quả khiến hắn không khỏi bật cười lạnh lẽo. Đối phương chỉ đưa ra 2 dê thế tội một cách hời hợt để làm dịu dư luận, sau đó vội vàng cho qua chuyện. Cách xử lý này có thể khiến hắn hài lòng sao? Hiển nhiên là không. Bên trong phòng tắm, Lâm Hiểu Linh vừa bước ra sau khi tắm xong. Cô quấn quanh mình một chiếc khăn tắm cốt tông trắng, cơ thể tỏa ra hương thơm dịu nhẹ, làn da mịn màng ánh lên sắc hồng rực rỡ. Nhẹ nhàng, cô trèo lên giường và tựa vào ngực Trương Dịch như một chú chim non tìm nơi trú ẩn. "Trương tổng, anh đang xem gì vậy?" Cô hỏi, giọng nhẹ như gió thoảng. "Xem đám hề bên này định làm gì để qua mặt anh." Trương Dịch nhún vai cười nhạt. Kết quả, hoặc họ nghĩ tôi ngu, hoặc chính họ ngu. Loại xử lý qua loa thế này mà nghĩ anh sẽ đồng ý sao? Thật là buồn cười. Hắn nhấc điện thoại lên, gọi ngay cho đội ngũ của mình, giọng nói sắc lạnh vang lên. "Tăng cường áp lực, hãy khiến họ chịu đủ. Bộ phận pháp chế không cần nhàn rỗi, lập tức khởi kiện khách sạn Lô Bình cho tôi." Dù biết rằng vụ giám sát này do người của Lý Anh Nam thực hiện, nhưng với những bằng chứng hiện có, hắn không thể trực tiếp cáo buộc bà ta. Ở đảo Đông Cực, điều tra một nhân vật quyền lực như Lý Anh Nam chẳng khác nào mơ tưởng hão huyền. Tuy nhiên, việc khởi kiện khách sạn Lô Bình lại là câu chuyện hoàn toàn khả thi. Các thiết bị giám sát đã được tìm thấy trong khuôn viên của họ, khiến khách sạn không thể tránh khỏi liên đới trách nhiệm. Nếu Giang Hoài Nhất, người đứng đầu khách sạn, muốn thay Lý Anh Nam gánh chịu mọi chuyện, ông ta buộc phải ra mặt làm rõ sự việc. Phía đội ngũ luật sư đã chuẩn bị sẵn các tài liệu cần thiết, chỉ chờ chỉ thị của Trương Dịch. Ngay khi hắn ra lệnh, văn kiện lập tức được gửi đến địa chỉ email chính thức của khách sạn Lô Bình, đồng thời công bố công khai trên internet. Chiêu này của Trương Dịch quả thực cao tay, hắn không thể trực tiếp đối đầu với Lý Anh Nam, bởi dân chúng tại đây vốn có xu hướng đứng về phía bà ta. Chỉ cần vài chiêu tẩy trắng thông qua truyền hình và mạng xã hội, bất kỳ việc gì cũng có thể biến từ đen thành trắng. Tuy nhiên, Giang Hoài Nhất lại là một câu chuyện khác. Gia tộc Giang có lịch sử lâu đời và tầm ảnh hưởng lớn tại đảo Đông Cực, không chỉ trong lĩnh vực kinh doanh mà còn ở tầng lớp dân chúng. Nếu ông ta phải đứng ra giải thích, điều đó sẽ tạo nên một cú sốc lớn đối với Lý Anh Nam. Trương Dịch không lo lắng Giang Hoài Nhất phản bội mình. Ngược lại, ông ta sợ nhất là bị Trương Dịch làm tổn hại danh tiếng khách sạn Lô Bình trên trường quốc tế, cũng như ảnh hưởng đến các mối quan hệ kinh doanh quan trọng. Sau khi văn kiện pháp lý được gửi đi, áp lực nhanh chóng chuyển sang khách sạn Lô Bình. Trước đây, mọi hỏa lực của Trương Dịch tập trung vào việc vạch trần vụ giám sát do Lý Anh Nam chỉ đạo. Nhưng lần này, hắn quyết định giữ lại một con đường sống cho Giang Hoài Nhất, để ông ta không thể không đứng ra làm rõ mọi chuyện. Ban đầu, khi khách sạn Lô Bình chủ động cung cấp video bằng chứng và tỏ ra thái độ hợp tác, Trương Dịch đã có chút kỳ vọng rằng phía đảo Đông Cực sẽ chủ động thừa nhận sai lầm. Thế nhưng, cách xử lý của Lý Anh Nam lại qua loa đến khó chấp nhận. Đã vậy, Giang Hoài Nhất cũng không hề lên tiếng bảo vệ hắn ta. Với tình hình đó, Trương Dịch không còn lý do để nhún nhường thêm. Ngọn lửa phẫn nộ bùng lên, lần này trực tiếp nhắm thẳng vào khách sạn Lô Bình. "Khách sạn Lô Bình, tôi sẽ nhớ kỹ, từ nay về sau có đến đảo Đông Cực cũng sẽ tránh xa. Nghe nói đây là khách sạn tốt nhất đảo Đông Cực, tự hào không thua kém Burj Al Arab. Kết quả là như thế này sao? Ha ha, đúng là trò cười." Cộng đồng mạng ồ ạt tràn vào trang web chính thức của khách sạn, để lại hàng loạt bình luận chỉ trích. Nhưng điều đáng sợ nhất không phải là phản ứng của đám đông, mà là động thái từ các doanh nhân từng lưu trú tại đây. Nhiều người bày tỏ lo lắng về việc liệu họ có từng bị giám sát trong thời gian lưu trú.
Các doanh nhân hàng đầu là những người có mối quan hệ thân thiết với Trương Dịch cũng bắt đầu lên tiếng công khai, phản đối hành động vi phạm quyền riêng tư của khách sạn. Việc khách sạn Lô Bình bị đẩy lên đầu sóng ngọn gió khiến Giang Hoài Nhất toát mồ hôi lạnh. Trương Dịch tiên sinh, ngài thật sự quá độc ác. Giang Hoài Nhất thở dài, ngả người xuống ghế, vẻ mặt đầy bất lực. Một lá đơn kiện từ phía Trương Dịch đã đẩy ông ta vào tình thế không thể không lựa chọn. Rõ ràng, việc cung cấp một phần video bằng chứng là không đủ để làm hài lòng Trương Dịch. Hắn cần Giang Hoài Nhất công khai lên tiếng, chỉ rõ rằng chính Lý Anh Nam là người đã ra lệnh giám sát hắn ta. Sau nhiều giờ đắn đo, cân nhắc, Giang Hoài đưa ra quyết định cuối cùng. Nếu đắc tội với Lý Anh Nam, ông có thể gặp khó khăn trong các mối làm ăn tại đảo Đông Cực. Nhưng nhiệm kỳ của bà ta chỉ kéo dài vài năm. Còn nếu đắc tội với Trương Dịch, sự nghiệp kinh doanh của gia đình ông sẽ hoàn toàn sụp đổ. Điều gì nặng, điều gì nhẹ, Giang Hoài Nhất không cần phải nghĩ lâu. Tại đảo Đông Cực, sức ảnh hưởng của Lý Anh Nam có thể rất lớn, nhưng trên trường quốc tế, bà ta chẳng là gì so với Trương Dịch. Nực cười, lại dám giám sát Trương Dịch, đúng là ếch ngồi đáy giếng không biết Thái Sơn là gì. Giang Hoài Nhất nhếch môi cười lạnh, rồi cầm điện thoại lên gọi cho trưởng bộ phận PR. Ngay lập tức phát thông báo làm rõ mọi chuyện, nhấn mạnh rằng đây là hành động của Bộ Tình báo, hoàn toàn không liên quan đến khách sạn chúng ta. Người phụ trách bộ phận PR lập tức nhận lệnh và nhanh chóng thực hiện. Không lâu sau, một thông cáo chính thức từ khách sạn Lô Bình được đăng tải trên Internet. Liên quan đến việc Trương Dịch tiên sinh bị giám sát tại khách sạn chúng tôi, Lô Bình đã tiến hành điều tra và muốn gửi lời xin lỗi sâu sắc nhất đến Trương tiên sinh. Chúng tôi nhận thấy đây là một sự cố nghiêm trọng và cam kết tăng cường các biện pháp bảo mật để đảm bảo những sự việc tương tự không tái diễn. Qua điều tra, chúng tôi xác định rằng hành động giám sát không phải do nhân viên khách sạn thực hiện, mà là do các nhân viên của Bộ Tình báo lợi dụng danh nghĩa lưu trú để lắp đặt thiết bị trái phép. Chúng tôi đã liên hệ trực tiếp với Bộ trưởng Tình báo, Điền Phong và được xác nhận rằng hành động này được thực hiện theo lệnh từ cấp trên. Hoàn toàn không phải là hành vi tự ý của nhân viên tạm thời như các phát ngôn trước đó. Khách sạn Lô Bình cam kết đứng về phía lẽ phải, trả lại sự thật cho công chúng và công lý cho Trương Dịch tiên sinh. Nội dung bản thông cáo rõ ràng, nhắm thẳng vào vấn đề và vạch trần sự thật. Bộ Tình báo là đơn vị đứng sau vụ việc, và người ra lệnh thì ai cũng hiểu là ai. Sau khi Giang Hoài Nhất lên tiếng, tình thế lập tức thay đổi. Là tổng giám đốc khách sạn Lô Bình và là thành viên của gia tộc Giang danh tiếng, Giang Hoài Nhất có sức ảnh hưởng lớn trong xã hội đảo Đông Cực. Trời ạ, ngay cả ông chủ của khách sạn cũng đứng ra chỉ đích danh. Lần này xem Lý Anh Nam còn định chối thế nào. Tôi đã nói rồi mà, chuyện nhân viên tạm thời chỉ là cái cớ. Rõ ràng là Lý Anh Nam đứng sau giật dây. Phản ứng dữ dội từ công chúng không chỉ làm lung lay uy tín của Lý Anh Nam mà còn khiến những lời bao biện của cô trở nên vô nghĩa. Sự việc này đúng là trò cười, là một quan chức cấp cao, vậy mà lại hành xử khiến người ta khinh thường, đúng là mất mặt. Mất mặt đến mức không biết giấu đi đâu, sau này ai còn dám đến đầu tư ở đảo Đông Cực. Ngay cả ở khách sạn cũng phải lo lắng có bị lắp thiết bị giám sát hay không, Lý Anh Nam đúng là quá tệ. Sau khi Giang Hoài Nhất lên tiếng, Trần Tử Duy cũng nhanh chóng bày tỏ quan điểm, lần này là với tư cách cá nhân nhưng vẫn mạnh mẽ chỉ trích chính quyền Đông Cực đảo. Trong tuyên bố của mình, Trần Tử Duy không chỉ bảo vệ quyền lợi hợp pháp của Trương Dịch, mà còn nhấn mạnh hành vi này sẽ gây nguy hại nghiêm trọng đến tương lai phát triển của Đông Cực đảo. Trương Dịch tiên sinh là vị khách mà chúng tôi đã 3 lần trân trọng mời đến. Anh ấy là ngôi sao sáng của thời đại, và việc mời anh ấy đến Đông Cực đảo là mong muốn để anh ấy chỉ ra những con đường phát triển mới cho chúng ta. Thế nhưng, thay vì tôn trọng, anh ấy lại phải chịu đựng một cách đối xử phi nhân đạo. Điều này là không thể chấp nhận. Tôi yêu cầu chính quyền đưa ra một lời giải thích thỏa đáng, trả lại công bằng cho Trương Dịch tiên sinh. Dù tuyên bố này không đại diện chính thức cho tập đoàn Mediatek nhưng ai cũng biết Trần Tử Duy gần như chắc chắn sẽ là người kế nhiệm vị trí chủ tịch tập đoàn. Vì thế, phát ngôn của hắn ta gần như mang sức nặng tương đương với một tuyên bố từ Mediatek. Lời nói của ông càng củng cố thêm sự thật rằng chính Lý Anh Nam đã ra lệnh giám sát Trương Dịch, khiến dư luận không thể lắng xuống. Dư luận như một cơn sóng thần, cuốn phăng mọi nỗ lực bảo vệ hình ảnh của Lý Anh Nam, những lời chỉ trích ngập tràn các mặt trận. Trong văn phòng, cơn giận của Lý Anh Nam lên đến đỉnh điểm. Bà ta đập mạnh chiếc cốc xuống bàn, giọng nói đầy tức giận, thật quá đáng. Hắn nghĩ mình là ai chứ, chỉ là một thương nhân nhỏ nhoi mà dám chống lại tôi. Liên hệ ngay với cục an ninh, bắt hắn lại cho tôi thẩm vấn. Tôi nghi ngờ hắn là gián điệp, đến đây để phá hoại an ninh xã hội. Ngồi đối diện, Vương Thế Khoan và Hà Văn Triệt liếc nhìn nhau, ánh mắt đầy bất đắc dĩ. Sau một thoáng im lặng, Hà Văn Triệt lên tiếng, khụ khụ, tôi nghĩ, làm như vậy có lẽ không phải là ý hay. Đối phó với Trương Dịch, chúng ta có thể tận dụng lợi thế địa phương để tạm thời bắt giữ. Nhưng sau đó thì sao? Liệu chúng ta có chịu nổi áp lực từ phía thịnh thế không? Tôi e rằng người ta chỉ đang đợi cơ hội này để hành động. Nếu chúng ta cương quyết, buổi sáng bắt người,
buổi chiều có thể đảo Đông Cực sẽ chịu tổn thất nặng nề. Câu nói mang tính cảnh báo của Hà Văn Triệt dường như khiến Lý Anh Nam tỉnh táo hơn. Vậy các anh nói xem, tôi phải làm thế nào? Dù gì cũng không thể để văn phòng chính quyền chịu trách nhiệm. Không ai trong phòng đưa ra được câu trả lời ngay lập tức. Hà Văn Triệt khoanh tay, chìm vào trầm tư, trong khi Vương Thế Khoan vò đầu bứt tóc, khuôn mặt đầy bất lực. Tôi chỉ thuận miệng nói vài câu, ai ngờ cô lại thật sự dám đi giám sát người ta. Làm việc mà không chịu trách nhiệm, đúng là đồ cặn bã. Lý Anh Nam không muốn gánh chịu trách nhiệm cho sự việc lần này, nhưng áp lực từ dư luận quá lớn khiến bà ta không thể trốn tránh. Không còn cách nào khác, Lý Anh Nam định tìm đến Điền Phong Bộ trưởng Tình báo để đổ trách nhiệm cho ông ta. Nhưng Điền Phong không dễ bị thao túng, ông ta viện cớ thoái thác, thậm chí còn lảng tránh mọi liên hệ. 3 ngày sau, trước áp lực từ dư luận và các cuộc biểu tình trực tuyến, Lý Anh Nam buộc phải đưa ra thông cáo chính thức. Bà ta thừa nhận sai lầm của mình và công khai xin lỗi Trương Dịch. Đây là một chiến thắng triệt để của Trương Dịch. Hắn không chỉ khiến toàn bộ đảo Đông Cực phải cúi đầu, mà còn khẳng định vị thế của mình trước thế giới. Câu chuyện gửi đi một thông điệp mạnh mẽ, chớ đụng đến tôi, hậu quả các người không gánh nổi. Ngay cả chính quyền đảo Đông Cực còn phải nhận sai, thì ai có thể nghĩ mình đủ quyền lực để đối đầu với Trương Dịch. Sau lời xin lỗi của Lý Anh Nam, Trương Dịch không ngần ngại đáp trả, hy vọng các vị sau này điều chỉnh lại phong cách làm việc của mình. Đừng dùng những thủ đoạn ti tiện như thế để nghe lén bí mật thương mại hoặc xâm phạm quyền riêng tư cá nhân. Lời đáp của hắn khiến cư dân mạng đồng loạt hả hê. Ha ha ha, Trương Dịch không cho Lý Anh Nam chút mặt mũi nào, quá đỉnh. Tôi thích cái tính khí này của Trương Dịch, người khác có thể chọn cách xuống nước, nhưng anh ấy thì không. Thích xem Trương Dịch dằn mặt người khác, Lý Anh Nam đúng là tự chuốc lấy rắc rối, giờ gặp phải người cứng cựa rồi. Đúng vậy, để bà ta biết mình không phải là nữ hoàng toàn cầu. Kiểu cách đó đụng đến Trương Dịch thì không có cửa đâu. Lần này, Lý Anh Nam chịu tổn thất nặng nề trong cuộc đối đầu với Trương Dịch. Trong lòng, bà ta muốn sử dụng một số thủ đoạn để khiến Trương Dịch phải biết tay. Nhưng suy nghĩ tới lui, cô nhận ra mình chẳng có cách nào ra tay. Lý Anh Nam ra lệnh cho đội ngũ của mình. Từ giờ, theo dõi sát sao mọi hoạt động của Trương Dịch tại Đông Cực đảo. Nếu anh ta có bất kỳ hành động nào vi phạm quy tắc, lập tức xử lý. Bà ta không tin rằng mình không thể tìm ra điểm yếu nào của Trương Dịch. Trong khi đó, Trương Dịch đã ở đảo Đông Cực gần 1 tuần. Theo kế hoạch ban đầu, hắn dự định trong thời gian này sẽ đến thăm tập đoàn Mediatek. Nhưng sau sự cố bị giám sát, kế hoạch đó bị đình lại. Giờ đây, mọi việc đã được giải quyết, hắn quyết định tiếp tục chuyến viếng thăm. Trong tuần qua, thời gian bên cạnh Lâm Hiểu Linh cũng khá vui vẻ. Dáng người và nhan sắc của cô không hề thua kém những ngôi sao hàng đầu, chỉ là tuổi tác có phần lớn hơn một chút. Tuy nhiên, nhờ được chăm sóc kỹ lưỡng, dù đã ngoài 30, cô vẫn giữ được vẻ đẹp chín mùi và sức quyến rũ khó cưỡng. Khi chuẩn bị đến Mediatek, Trần Tử Duy báo tin rằng Quách Phượng Nghi cuối cùng đã đồng ý gặp mặt Trương Dịch. Trước khi rời đi, Trương Dịch không quên đáp lại sự tận tâm của Lâm Hiểu Linh, hắn không để cô chịu thiệt, thị trường đảo Đông Cực quá nhỏ, em nên phát triển sự nghiệp ở bên kia bờ. Trong nước, các công ty điện ảnh và truyền hình mà anh đầu tư đều có cổ phần của tôi. Dù em muốn tiếp tục làm người mẫu, diễn viên hay thần tượng, cũng không thành vấn đề. Lời hứa của Trương Dịch khiến Lâm Hiểu Linh vô cùng xúc động. Điều này đồng nghĩa với việc cô có được một chỗ dựa vững chắc, giúp sự nghiệp tại thị trường lớn phía bên kia phát triển thuận lợi. Cảm ơn Trương Dịch tiên sinh, Lâm Hiểu Linh đáp, nụ cười dịu dàng mang đậm phong thái thục nữ, nhưng kỹ năng và sự thuần thục của cô lại để lại ấn tượng sâu sắc. Một người như vậy, Trương Dịch không có ý định giữ bên cạnh, nhưng sẵn lòng để cô tự do phát triển, thi thoảng ban cho sự yêu ái. Sáng hôm sau, Trần Tử Duy đích thân dẫn đoàn xe đến đón Trương Dịch tới tập đoàn Mediatek. Đoàn xe gồm 30 chiếc BMW kép đời mới nối đuôi, phía trước là 2 chiếc Bentley châu Âu mở đường. Riêng Trương Dịch ngồi trên một chiếc Rolls-Royce Phantom biểu tượng của đỉnh cao thương mại và sự sang trọng. Cùng với Trần Tử Duy, Trương Dịch di chuyển tới trụ sở chính của tập đoàn Mediatek, tọa lạc tại khu vực CBD sầm uất của thành phố Tề Bắc. Mediatek là một doanh nghiệp có lịch sử gần 100 năm, từng giữ vị trí dẫn đầu trong ngành công nghiệp chất bán dẫn toàn cầu, trước khi bị Trương Dịch và công nghệ chip máy tính mới quét khỏi ngai vàng. Khi đến nơi, trước mắt Trương Dịch hiện lên một tổ hợp 3 tòa nhà cao ốc, cao hơn 30 tầng, được kết nối bằng các cây cầu trên không. Khu tổ hợp rộng lớn này có thể chứa cùng lúc khoảng 5.000-6.000 nhân viên mà không tạo cảm giác chật chội. Dù quy mô của nó không bằng Thịnh Thế tập đoàn, nhưng vẫn rất ấn tượng. Tuy nhiên, do được xây dựng từ rất lâu, dù đã qua nhiều lần sửa chữa, khu tổ hợp vẫn mang một cảm giác cổ kính, pha chút lỗi thời. Với ánh mắt chuyên nghiệp, Trương Dịch lặng lẽ quan sát tất cả, trong đầu hiện lên một chuỗi suy tính chiến lược. Từ xa, trụ sở tập đoàn Mediatek trông có vẻ bề thế, nhưng khi đến gần, Trương Dịch nhận ra trên các bức tường vẫn còn những vết ố màu nâu do mưa axit để lại. Thành phố Tề Bắc,
cũng như nơi này, tràn đầy vẻ cổ xưa. Dường như tất cả đã dừng lại từ 20 năm trước và không hề tiến lên thêm chút nào, hắn lẩm bẩm, khóe môi thoáng nụ cười nhạt. Trương tổng, mời ngài vào trong, Trần Tử Duy ân cần dẫn đường. Trương Dịch nhẹ gật đầu, cùng anh ta tiến vào. Tại sảnh chính tầng 1, Quách Phượng Nghi đã dẫn theo hơn 200 tinh anh cấp cao của tập đoàn chờ sẵn. Ông ta đã ngoài 80 tuổi nhưng vẫn toát lên vẻ sắc bén, giống như một con chim ưng già đầy ngoan cường. Khi thấy Trương Dịch bước vào, Quách Phượng Nghi nở một nụ cười nhạt, "Trương tổng, thật lâu không gặp, thịnh kinh ngày đó như mới hôm qua." Trương Dịch cũng cười đáp, "Đúng vậy, Quách đồng, từ lần đó đến nay, ngài vẫn giữ phong độ, trong khi tôi chỉ là một hậu bối cố gắng không ngừng." Nhưng rồi, một khoảnh khắc khó xử diễn ra. Cả hai đều không chủ động đưa tay ra bắt. Theo quy tắc xã giao, người trẻ hoặc người có địa vị thấp hơn thường là người đưa tay trước. Nhưng Trương Dịch không phải người dễ dàng nhún nhường, nhất là với người từng đến thịnh kinh để hạ bệ hắn. Trong khi đó, Quách Phượng Nghi, dựa vào tuổi tác và vị thế, cũng không có ý định hạ mình. Kết quả, cả hai chỉ nhìn nhau, không ai chủ động. Những người xung quanh thấy cảnh này đều hiểu rõ tình thế phức tạp. Trần Tử Duy vội vàng tiến lên hòa giải, "Trương tổng, ngài đã đến đây là một vinh hạnh lớn cho tập đoàn Mediatek, hoan nghênh ngài." Hắn ta vừa nói vừa bắt tay Trương Dịch, dẫn đến một tràng pháo tay từ các nhân viên xung quanh. Sau vài lời xã giao ngắn ngủi, Quách Phượng Nghi và Trương Dịch đi cạnh nhau, theo sau là đoàn người, bắt đầu chuyến tham quan trụ sở chính. Trong khi di chuyển qua khu làm việc, khu sinh hoạt và nhà văn hóa, Trương Dịch lặng lẽ quan sát và lắng nghe phần giới thiệu từ Trần Tử Duy. Hắn nhanh chóng nhận ra một điều thú vị. Những người đi theo Quách Phượng Nghi đều là các lãnh đạo kỳ cựu, lớn tuổi, phần lớn đã 60 với tóc bạc hoa râm. Ngược lại, nhóm người theo sau Trần Tử Duy đa phần là các nhân viên trẻ trung, năng động trong độ tuổi 40. Vấn đề thay đổi thế hệ ở đây thật sự nghiêm trọng, Trương Dịch thầm nghĩ. Đoàn người tiến vào khu nhà văn hóa của tập đoàn Mediatek, một không gian lớn với 10 sảnh triển lãm, diện tích tương đương một viện bảo tàng quy mô trung bình. Nơi này ghi lại toàn bộ quá trình hình thành và phát triển của tập đoàn chúng ta, Trần Tử Duy hào hứng giới thiệu. Đúng lúc đó, Quách Phượng Nghi chậm rãi lên tiếng, giọng đầy tự hào, "Trương tổng, khi nhắc đến lịch sử phát triển của Mediatek, có một điều khiến tôi vô cùng kiêu hãnh. Đó là hầu hết những người sáng lập tập đoàn ngày ấy, đến giờ, vẫn còn làm việc tại đây." Câu nói của ông ta như muốn khẳng định sự bền bỉ và tinh thần trung thành của đội ngũ cốt lõi. Nhưng trong tai Trương Dịch, đó lại là bằng chứng rõ ràng nhất cho thấy sự trì trệ và thiếu đổi mới của Mediatek. Quách Phượng Nghi chỉ về phía sau lưng những lão nhân kia, một mặt tự hào nói, "Nếu như không có bọn họ lúc trước cùng tôi cùng nhau nỗ lực dốc sức làm việc, tập đoàn Mediatek hiện tại chẳng qua chỉ là một cái xưởng nhỏ làm thiết bị điện tử mà thôi. Thế nhưng bây giờ, tập đoàn Mediatek đã trở thành công ty chất bán dẫn tốt nhất toàn thế giới." Trương Dịch bỗng nhiên cười một tiếng, ánh mắt danh mãnh. Mặc dù không nói gì, thế nhưng rất nhiều người đều cảm nhận được sự xem thường của Trương Dịch. Toàn thế giới tốt nhất, cái đó đã là quá khứ rồi. Còn sống trong hào quang trước kia sao? Quách Phượng Nghi tiếp tục nói, bọn họ bây giờ ai nấy đều đã là triệu phú, thậm chí là tỷ phú, nhưng vẫn kiên trì tại vị trí của mình. Nếu như không có những lão già này cống hiến, thì tuyệt đối sẽ không có tập đoàn Mediatek ngày hôm nay. Cho nên, đây là một điều vô cùng đáng tự hào. Chúng tôi, những người đảo Đông Cực đều có một tinh thần phấn đấu đến cùng. Lời nói này của Quách Phượng Nghi nhìn như nói cho Trương Dịch nghe, trên thực tế lại là nói cho Trần Tử Duy ở bên cạnh nghe. Chung quanh, một đám lão nhân nghe Quách Phượng Nghi nói, trên mặt tươi cười, không ngừng gật đầu. Đúng vậy, nếu như không có chúng tôi những lão già này bao nhiêu năm qua vất vả phấn đấu, thì làm sao có cơ hội tốt cho các anh ngày hôm nay. Người trẻ tuổi phải biết tôn trọng kinh nghiệm của người già, chúng tôi ăn muối còn nhiều hơn các anh ăn cơm đấy. Còn những người trẻ tuổi nòng cốt thì vẻ mặt xem thường, cau mày lười nghe những lời này. Trương Dịch nhận ra, mâu thuẫn giữa thế hệ mới của tập đoàn Mediatek và các công nhân lão làng đã rất nghiêm trọng. Dù sao Quách Phượng Nghi cũng đã 80 mấy tuổi rồi, ai biết lúc nào thì đi gặp Diêm Vương. Cho nên Trần Tử Duy cùng tập đoàn thế hệ mới dưới trướng hắn ta liền bắt đầu muốn đảo chính. Quách Phượng Nghi rất thông minh, ông ta biết Trần Tử Duy đưa Trương Dịch đến đây cũng là muốn nói cho bọn họ biết thời thế đã thay đổi. Những người trẻ tuổi tài giỏi như Trương Dịch mới là hy vọng của tương lai. Ông ta cố ý nói như vậy là muốn cảnh cáo Trần Tử Duy, hãy thu liễm lại tâm tư của mình, đừng quên cái cây đại thụ tập đoàn Mediatek này là do ai vun trồng. Thực ra, có một điều Quách Phượng Nghi nói khiến Trương Dịch không thể đồng tình. Hắn mỉm cười, liếc nhìn Quách Phượng Nghi cùng những lão công nhân phía sau ông ta. Trước hết, nhìn thấy các vị lớn tuổi như vậy còn làm việc ở tuyến đầu, tôi thực sự rất kính nể. Nhưng mà, rất nhiều người trong số các vị đều đã quá tuổi nghỉ hưu rồi phải không? Rõ ràng có thể về nhà an hưởng tuổi già, vậy mà vẫn phải làm việc, điều này khiến người ta không khỏi cảm động.
Một giám đốc điều hành tóc bạc trắng bên cạnh Quách Phượng Nghi cao giọng nói, vì công việc, vì sự phát triển của tập đoàn, chúng tôi vất vả một chút thì có sao đâu. Ông ta ra vẻ kiêu ngạo, cứ tưởng Trương Dịch đang khen ngợi tinh thần tuổi cao chí khí chưa già của bọn họ. Thế nhưng Trương Dịch lại mỉm cười lắc đầu. Không, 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 các ông hiểu sai ý tôi rồi. Tôi không phải đang tán thưởng các ông, tuy rằng các ông lớn tuổi rồi mà vẫn có tinh thần cống hiến là điều đáng quý. Nhưng mà, tôi thấy trong ban giám đốc điều hành của tập đoàn Mediatek, hơn một nửa lại là người già. Các ông không chịu nghỉ hưu, vậy thì tương lai của những người trẻ tuổi sẽ ở đâu? Nếu một doanh nghiệp, thậm chí có thể nói là một khu vực, luôn lấy việc làm đến càng muộn càng tốt, thậm chí không nghỉ hưu làm vinh quang, thì những người trẻ tuổi ở nơi đó chắc chắn sẽ rất bi ai. Mà người trẻ tuổi đã mất đi hy vọng, thì công ty cũng vậy, khu vực cũng vậy, biết tìm tương lai ở đâu. Những lời này của Trương Dịch khiến những người trẻ tuổi thuộc phe Trần Tử Duy sáng mắt ra. Rất nhiều người thở phào nhẹ nhõm, lặng lẽ nhìn những lão già kia, trong lòng hả hê. Nếu so sánh năng lực, những người trẻ tuổi bọn họ có kém gì những lão già này? Tuyệt đối không phải vậy. Họ trẻ trung, nhiệt huyết hơn, lại có tư duy mới mẻ. Những lão công nhân này có kinh nghiệm phong phú, nhưng trí óc và sức lực không thể so với người trẻ tuổi. Chính vì họ cứ mãi đắm chìm trong những thành tích đã qua, không chịu tiến về phía trước nên những năm gần đây công nghệ của tập đoàn Mediatek không có bước đột phá nào. Phương thức quản lý cũng trì trệ như 20, 30 năm về trước. Điều này khiến những người trẻ tuổi tài năng trong tập đoàn ấm ức mà không dám nói ra. Nhất là một số giám đốc điều hành đã 6-70 tuổi, rõ ràng đến tuổi nghỉ hưu mà không chịu rời khỏi vị trí, chiếm chỗ mà chẳng đóng góp được gì cho doanh nghiệp. Nếu phê bình, họ sẽ lôi những thành tích trong quá khứ ra để biện minh. Lâu dần, họ không chịu rời đi, người trẻ tuổi cũng không thể thăng tiến. Giống như dòng máu mới của tập đoàn bị tắc nghẽn. Quách Phượng Nghi nghe Trương Dịch nói xong, tức đến tím mặt. Những lời này là điển hình của loại người chỉ nhìn thấy được tình hình trước mắt, không biết quá khứ, không thấy tương lai. Không có những lão già chúng tôi vất vả, tập đoàn làm sao có được thành tựu như ngày hôm nay. Nếu không có kinh nghiệm của người già, cứ để đám nhóc con làm bừa, sau này tập đoàn Mediatek sẽ tiêu đời. Quách Phượng Nghi tức giận là vì những lời này của ông ta vốn để đánh vào Trần Tử Duy, nhưng lại giả vờ nói cho Trương Dịch nghe. Không ngờ Trương Dịch lại phản bác ông ta trước mặt toàn bộ ban lãnh đạo công ty, rõ ràng là làm mất mặt ông ta. Vì vậy, ông ta nhất định phải gỡ lại thể diện. Nhưng ông ta quên mất rằng Trương Dịch căn bản không coi ông ta ra gì. Trương Dịch là do Trần Tử Duy mời đến, bản thân hắn cũng coi trọng Trần Tử Duy hơn, một người trẻ tuổi biết điều, nên đương nhiên sẽ lên tiếng ủng hộ hắn ta. Đồng thời, Trương Dịch cũng đang bày tỏ thái độ ủng hộ Trần Tử Duy lên nắm quyền. Hơn nữa, việc khơi mào mâu thuẫn giữa hai phe cũ mới của tập đoàn Mediatek đối với Trương Dịch mà nói cũng không phải là chuyện xấu. Dù là kế phản gián, nhưng vẫn có thể nhận được sự ủng hộ của những người trẻ tuổi như Trần Tử Duy. Trương Dịch nghe Quách Phượng Nghi tức giận mắng mỏ xong thì cười. Mấy chục năm trước, khi Quách tổng cùng những người dưới trướng sáng lập công ty, đâu có thấy các ông toàn dùng người già 7-80 tuổi. Đúng vậy, kỳ thực chính các ông cũng hiểu rõ, người trẻ tuổi mới có sức bật và tư duy, chỉ là hiện tại các ông đã già rồi. À, đương nhiên, tôi không có ý nhắm vào ông. Tôi chỉ muốn nói, làm doanh nghiệp thì nên cho thế hệ trẻ nhiều cơ hội hơn. Hai người ai cũng không thuyết phục được ai, dù sao tranh luận chuyện này cũng chẳng có kết quả. Nhưng Trương Dịch lại chiếm được thiện cảm của những người trẻ tuổi ở đây. Trần Tử Duy cũng hiểu rằng Trương Dịch đang muốn nâng đỡ mình. Thậm chí không tiếc đối đầu với Quách Phượng Nghi. Hắn ta thầm tính toán trong lòng, thở phào nhẹ nhõm. Dù sao chuyện giám sát điều tra trước đó, hắn ta vẫn luôn lo lắng Trương Dịch sẽ bất mãn với mình. Nhưng hắn ta đã đánh giá thấp tấm lòng và khí độ của Trương Dịch. Trần Tử Duy vội chạy ra làm người hòa giải, cười ha hả cho qua chuyện. Tham quan xong trụ sở tập đoàn, Trần Tử Duy lại dẫn Trương Dịch đi một chuyến đến công xưởng sản xuất chất bán dẫn của Mediatek. Công xưởng sản xuất chất bán dẫn của Mediatek có quy mô lớn nhất thế giới, chiếm diện tích hơn 1.000 mẫu, nhà xưởng to lớn như một con quái vật nằm trên mặt đất. Trương Dịch đi theo Quách Phượng Nghi và Trần Tử Duy vào trong, cũng thấy được khung cảnh sản xuất hùng vĩ. Máy móc, nhân viên ngay ngắn trật tự, thoạt nhìn là một công xưởng hiện đại cao cấp. Quách Phượng Nghi đắc ý nói, công nghệ sản xuất chất bán dẫn của tập đoàn Mediatek chúng tôi là dẫn đầu thế giới. Đừng nhìn 2 năm nay những công ty khác nói gì bắt kịp chúng tôi. Nhưng bọn họ, riêng về khoản nhà xưởng này thì đã lạc hậu chúng tôi quá nhiều rồi. Khi nói câu này, Quách Phượng Nghi liếc nhìn Trương Dịch. Ý tứ rất rõ ràng, ông ta đang ám chỉ những công ty khác, bao gồm cả thịnh thế của Trương Dịch. Đúng vậy, máy in chip mà các anh nghiên cứu ra quả thực rất lợi hại. Nhưng về phương diện sản xuất, không thể nào hơn được doanh nghiệp lão làng chúng tôi. Trương Dịch không ý kiến, đi qua nhìn thoáng qua chiếc máy khác trước mặt. Quách Phượng Nghi nói,
Đây là máy khắc dâu 2586 do công ty AMT sản xuất, là loại máy móc tiên tiến nhất hiện nay. Trương Dịch chỉ nhàn nhạt gật đầu, trong mắt mang theo ý cười. Máy quang khắc, máy khắc cùng một loạt thiết bị được sắp xếp chỉnh tề, mỗi chiếc đều to bằng một căn phòng nhỏ. Quả thực là thiết bị vô cùng tiên tiến, cả phòng thiết bị này của các ông cộng lại cũng gần bằng một chiếc máy in chip của chúng tôi. Một câu nói của Trương Dịch khiến mọi người tại chỗ sững sờ. Đúng vậy, các ông có khoe khoang công nghệ hay máy móc gì đi nữa thì đúng là đã từng dẫn đầu thế giới. Nhưng bây giờ thì sao? Chẳng phải vẫn phải dựa vào máy in chip của tôi để kiếm cơm sao? Tôi hơi tò mò, rõ ràng chỉ cần một chiếc máy là có thể giải quyết vấn đề, tại sao các ông phải làm phức tạp như vậy, lại còn cần nhiều nhân công như thế? Có số tiền này, chi bằng mua thêm một chiếc máy in chip còn hơn. Trương Dịch cười nói với Quách Phượng Nghi. Quách Phượng Nghi trầm mặc không nói. Trần Tử Duy giải thích, những thứ này chủ yếu là dây chuyền sản xuất chip đại trà, độ chính xác không cao. Chủ yếu sản xuất chip 20 nanomet trở lên, còn chiếc máy in chip Hải Âu của chúng tôi thì dùng để sản xuất chip 5 nanomet có độ chính xác cao. À, ra là vậy. Trương Dịch vỗ trán, cười nói, xin lỗi, công ty chúng tôi chỉ sản xuất chip 5 nanomet trở xuống nên không hiểu lắm, thật ngại quá. Câu nói kiểu vách sai này khiến khóe miệng Quách Phượng Nghi giật giật. Nhưng đúng là về mặt kỹ thuật, ông ta không có tư cách để thách thức Trương Dịch. Trong nhà xưởng, ngoài khu vực nhà ăn và một số phân xưởng quan trọng, Quách Phượng Nghi nói với Trương Dịch rằng những nơi đó cấm tham quan vì liên quan đến kỹ thuật sản xuất cốt lõi của họ. Trương Dịch cũng chẳng muốn xem thêm, tùy tiện nhìn một chút rồi rời đi. Kỹ thuật sản xuất cốt lõi? Đùa gì vậy, nói chuyện kỹ thuật trước mặt hắn chẳng khác nào múa rìu qua mắt thợ. Buồn cười mà cũng đáng yêu. Đã Quách Phượng Nghi nói vậy, ha cũng thuận nước đẩy thuyền, không cần phải lãng phí thời gian ở đây. Vì vậy, chuyến tham quan này chưa đến nửa tiếng đồng hồ, Trương Dịch đã rời khỏi nhà xưởng. Quách Phượng Nghi bị Trương Dịch chọc tức, vô cùng khó chịu, trực tiếp lên xe rời đi. Trần Tử Duy hôm nay tâm trạng rất tốt. Trương Dịch và Quách Phượng Nghi càng bất hòa, hắn ta càng vui vẻ. Trương Tổng, tối nay tôi đã đặt tiệc chiêu đãi ngài ở nhà hàng Phượng Minh, ngài thấy sao? Trương Dịch xua tay, tiếp gió gì nữa, đến đây lâu vậy rồi, gió sớm bay đi rồi. Trần Tử Duy cười nói, chủ yếu là có rất nhiều doanh nhân trên đảo muốn gặp ngài, trò chuyện một chút về hợp tác sau này. Những người có thể đến gặp Trương Dịch đều là những doanh nhân có máu mặt trên đảo Đông Cực. Thị trường đảo Đông Cực quá nhỏ, nên phần lớn bọn họ đều có doanh nghiệp ở bên kia hoặc dự định sang bên kia phát triển. Như vậy, họ tất nhiên không thể bỏ qua tập đoàn thương mại điện tử và công nghệ lớn nhất Hoa Hạ hiện nay, Thịnh Thế Tập đoàn. Sớm làm quen, sau này làm ăn sẽ thuận lợi hơn. Trương Dịch kỳ thực không hứng thú lắm với những doanh nhân này. Tuy rằng họ là nhân vật có tiếng tăm trên đảo Đông Cực, nhưng sang bên kia thì chẳng là gì cả. Chỉ riêng thành phố Thiên Hải, những doanh nhân như họ không biết có bao nhiêu, bọn họ có tư cách gì để tự mình nói chuyện hợp tác với Trương Dịch. Nhưng Trương Dịch nghĩ lại, những người này đều là nhân vật có ảnh hưởng lớn trên đảo Đông Cực. Nếu mình có thể thu phục họ, tương lai sẽ rất có ích. Hắn chợt nảy ra ý tưởng, nói, không cần bọn họ đến đây. Mấy hôm nay tôi ngán đồ ăn khách sạn rồi, muốn đi dạo chợ đêm. Nghe nói chợ đêm đảo Đông Cực rất nổi tiếng. Trần Tử Duy dè dặt hỏi, vậy những doanh nhân kia thì sao? Trương Dịch cười nói, bảo họ đến thành phố Thiên Hải, tôi sẽ tự mình thiết đãi bọn họ, thế nào? Trần Tử Duy nghe vậy, nhanh chóng hiểu ý Trương Dịch. Đây là muốn để bọn họ sang bên kia phát triển, rồi dẫn dắt họ cất cánh. Hiểu rồi, tôi sẽ báo lại cho họ. Nhưng mà, ngài muốn đi chợ đêm, tôi có một nơi rất hay ho muốn dẫn ngài đến. Trương Dịch cười nói, sao, Trần Tổng muốn đích thân làm hướng dẫn viên cho tôi sao? Thật khiến tôi ngại quá. Trần Tử Duy vừa cười vừa nói, được làm hướng dẫn viên cho Trương Tổng là phúc ba đời của tôi. Trương Dịch cũng không khách sáo với hắn ta nữa. Hai vị lãnh đạo hứng chí muốn đi chợ đêm, tất nhiên không thể có nhiều người đi theo hầu hạ, nếu không sẽ gây náo loạn. Điều này không có lợi cho việc trải nghiệm cuộc sống của người dân bình thường trên đảo Đông Cực. Vì vậy, hai người thay thường phục, chỉ để vệ sĩ theo sau từ xa. Trời sắp tối, Trần Tử Duy tự mình lái xe, dẫn Trương Dịch đến một khu chợ đêm ở phía đông thành phố Tề Bắc. Con đường này rất nổi tiếng ở thành phố Tề Bắc, đồ ăn vặt ở đây là phong phú nhất. Có một quán bán há cảo rất ngon, ngày nào cũng bán hết veo. Nhưng cá nhân tôi thích trà sữa trân châu của quán Trần Bá ở đầu đường hơn. Trần Tử Duy giới thiệu những món ngon của chợ đêm cho Trương Dịch. Đến cổng chợ đêm, xe không thể vào trong được nữa. Đường đi vốn khá rộng, 4 chiếc xe con đi song song cũng không thành vấn đề. Nhưng vì người quá đông, nên cực kỳ chật chội. Nếu muốn lái xe từ đầu này đến đầu kia, không mất nửa tiếng thì không ra được. Hai người xuống xe, đi vào trong chợ đêm. Lưu Tử Hào cùng 7-8 vệ sĩ đi theo phía sau.
Trương Dịch đút hai tay vào túi, mỉm cười quan sát xung quanh. Có người từng nói, đến đảo Đông Cực mà không đi chợ đêm thì coi như chưa đến. Hắn cũng muốn xem thử nơi này có gì khác biệt so với chợ đêm bên mình. Trương Dịch cùng Trần Tử Duy đi đến chợ đêm phía đông thành phố Tề Bắc. Trần Tử Duy đi bên cạnh Trương Dịch, nhiệt tình giới thiệu cho hắn rất nhiều đặc sản địa phương. Trương Dịch cười nói, những món này ở Thiên Hải tôi đều ăn rồi. Hơn nữa, những thứ này ở Hồ Kiến cũng có. Trần Tử Duy cười ha hả, đương nhiên rồi, dù sao hai nơi này cũng rất gần nhau mà. Nhưng mà, đặc sản của hai nơi vẫn có chút khác biệt. Hắn ta chỉ vào quán bán há cảo cách đó không xa, trước quầy hàng người xếp hàng dài đến mười mấy người. Ví dụ như há cảo ở đây, cách làm rất khác so với Hồ Kiến, ngài có muốn thử không? Trương Dịch mỉm cười nói, nhiều người như vậy, tôi không muốn đợi, chuyện nhỏ. Trần Tử Duy cười cười, vẫy tay ra phía sau, lập tức những vệ sĩ hắn ta mang theo vây quanh lại. Sau đó, bọn họ đi đến trước quầy hàng, không nói gì, trực tiếp chen ngang những người đang xếp hàng. Nhường đường một chút, nhường đường một chút. Mọi người đợi một lát. Những người đang xếp hàng thấy đám người hung dữ này, tuy trong mắt có chút tức giận nhưng không dám nói ra, đành phải nhường đường. Rất nhanh, vệ sĩ đã bưng hai phần há cảo đến. Cảnh tượng này khiến Trương Dịch không nhịn được cười. Ngay cả Lưu Tử Hào và những người khác cũng ngạc nhiên. Kiểu chuyện này bọn họ không phải chưa từng thấy, nhưng ngang nhiên làm như vậy ở nơi đông người thế này vẫn khiến người ta kinh ngạc. Huống hồ, hôm nay còn làm ngay trước mặt Trương Dịch. Mọi người bình thường đều làm vậy sao? Trương Dịch nhận lấy há cảo, liếc nhìn những người bị chen ngang, có thể cảm nhận rõ ràng ánh mắt của họ. Nhưng khi nhận ra Trương Dịch đang nhìn mình, họ vội vàng giả vờ như không có chuyện gì xảy ra, nhìn sang chỗ khác. Trần Tử Duy lại thản nhiên nói, ngài là khách quý của đảo Đông Cực. Họ có thể nhường đường cho ngài là vinh hạnh của họ. Nụ cười trên môi Trương Dịch ngày càng đậm. Phong tục tập quán của đảo Đông Cực đúng là thú vị. Nhưng chuyện này cũng không có gì lạ. Hắn đã từng đến Hàn Quốc, ở đó, con chó săn của hắn, Lý Kiện Hy, còn hung hăng càn quấy hơn nhiều. Đương nhiên, ở quê nhà của Trương Dịch cũng thường xuyên xảy ra. Người có quyền lực dù ở đâu cũng có thể hưởng thụ đặc quyền. Chỉ có điều, có những nơi kín đáo hơn, còn Hàn Quốc và đảo Đông Cực do đặc thù thể chế của họ, sức ảnh hưởng của các tập đoàn tài chính lớn hơn, quyền lực cũng mạnh hơn. Theo một nghĩa nào đó, chính quyền là người phát ngôn của họ. Cũng khó trách họ hưởng thụ đặc quyền một cách thản nhiên như vậy, thậm chí không cảm thấy có gì sai. Trương Dịch không muốn chỉ trích cách làm của Trần Tử Duy, chuyện này thì có liên quan gì đến hắn. Hắn thưởng thức món há cảo được Trần Tử Duy khen ngợi, hương vị quả thực rất ngon. Trần Tử Duy cười hỏi, Trương Tổng, thế nào, cảm thấy không tệ chứ? Trương Dịch gật đầu nhẹ, cách làm quả thực khác với bên tôi. Bên tôi ăn mặn hơn, nhiều muối và cay, còn ở đây các anh ăn nhạt hơn. Gia vị cho vào cũng khác, nhưng ăn vào lại có một hương vị riêng. Trương Dịch vừa ăn vừa đi về phía trước. Dọc đường đi, hắn thấy rất nhiều món ăn ngon. Tuy rằng khách du lịch ở đây rất đông, nhưng nhờ cách làm của Trần Tử Duy, Trương Dịch luôn có thể ăn ngay, không cần phải xếp hàng. Một lát sau, hắn bỗng nhiên ngửi thấy mùi trứng luộc trà. Nhìn về phía trước, hắn phát hiện ra một bà lão ngoài 50 tuổi đang ngồi trước một nồi trứng luộc trà lớn, chờ khách đến mua. Những quầy hàng khác đều đông nghịt người, nhưng chỉ có quầy hàng này vắng vẻ. Trương Dịch tò mò hỏi, sao quầy hàng của bà cụ này không có ai mua vậy? Chẳng lẽ bà ấy làm đồ ăn không ngon? Trần Tử Duy nghe vậy, cười nói, sao có thể? Trứng luộc trà của bà cụ này là nhất chợ đêm đấy. Vậy sao ít người mua thế? Trương Dịch kinh ngạc hỏi. Trần Tử Duy nói, ngài không biết rồi, trứng luộc trà ở đảo Đông Cực là sản phẩm cao cấp. Một quả bán 200 tệ, tương đương 4-50 tệ bên mình, người bình thường không ăn nổi đâu. Trứng luộc trà mà bán 4-50 tệ. Trương Dịch cũng là người từng trải, nhưng khi nghe đến giá trứng luộc trà ở đảo Đông Cực, vẫn không khỏi trợn mắt. Trần Tử Duy nghiêm túc nói, ngài không biết rồi. Trứng luộc trà ở đảo Đông Cực chúng tôi yêu cầu rất cao về nguyên liệu. Lá trà nhất định phải là đại hồng bào, long tỉnh, thiết quan âm, loại lá trà cao cấp. Trứng gà cũng không thể là trứng gà bình thường, phải là trứng gà Vân Anh chưa đến 1 năm tuổi. Quả trứng phải vừa tới, không mềm không cứng, không to không nhỏ, vừa đủ cho vào miệng một lần là nuốt xuống được, cho nên mới đắt như vậy. Trương Dịch bừng tỉnh đại ngộ, hắn như hiểu ra điều gì đó, ra là vậy, bảo sao mọi người ở đây nói người bên tôi không ăn nổi trứng luộc trà, thì ra là thế. Trần Tử Duy cười ha hả, đương nhiên rồi, không chỉ người bên ngài, mà người địa phương chúng tôi, nếu không phải ngày lễ Tết cũng chẳng dám ăn đâu. Vậy tôi phải thử cho biết. Trương Dịch hứng thú bèn bước nhanh đến quầy hàng của bà cụ. Bà ơi, trứng luộc trà của bà bán thế nào ạ? Bà cụ nghe giọng Trương Dịch, ngạc nhiên nói, nghe giọng cậu là người bên kia đến à? Cậu đừng hỏi nữa,
Trứng lục trà này cậu không ăn nổi đâu. Vẻ mặt tinh quái của Trương Dịch trông buồn cười vô cùng. Mình không ăn nổi ư? Trên đời này hình như không có thứ gì mình không ăn nổi. Sao lại không ăn nổi? Không phải chỉ là trứng lục trà thôi sao? Bao nhiêu tiền một quả? Bà cụ thấy vậy, hơi mất kiên nhẫn xua xua cây quạt trong tay. Ấy già, mấy người bên kia đến toàn hỏi giá rồi không mua, lãng phí thời gian của bà. Nói cho cậu biết, một quả trứng lục trà của chúng tôi bán 500 tệ, sợ chưa? Trương Dịch càng cười lớn hơn. Đắt thế, lá trà làm bằng vàng hay trứng gà làm bằng vàng vậy? Bà cụ nói, đây đều là trứng gà ngon nhất và trà thiết Quan Âm đấy, cậu chê đắt, tôi còn chê đắt đây này. Trần Tử Duy bước tới, dùng tiếng địa phương nói với bà cụ, bà ơi, khi nào thì trứng lục trà của bà tăng giá vậy? Trước đây không phải còn bán 200 tệ một quả sao? Bà cụ thấy người địa phương đến, hơn nữa tuy Trần Tử Duy mặc thường phục, nhưng nhìn khí chất là biết người có thân phận không thấp. Bà ta lập tức đổi giọng, chắc tôi nhớ nhầm, phải rồi, là 200 tệ một quả. Trương Dịch cười nói, sao, bán hàng bên này còn phân biệt đối xử à? Bà cụ bực bội nói, cậu mua không nổi thì đi nhanh đi, đừng làm ảnh hưởng đến việc buôn bán của tôi. Những lời này của bà cụ đối với Trương Dịch mà nói, quả thực là chuyện buồn cười nhất trong năm. Thứ mà hắn không mua nổi, bây giờ trên thế giới này không tồn tại. Trần Tử Duy vội vàng nói, bà đừng nói linh tinh, bạn tôi rất giàu có. Vậy nhé, tôi bao hết nồi trứng lục trà này của bà. Hắn ta sợ Trương Dịch không vui, liền lấy ví tiền ra khỏi túi áo. Rất nhiều tờ tiền mặt lộ ra, nhìn ánh mắt bà cụ sáng rực, biết mình gặp phải khách sộp. Tốt, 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 tiên sinh, tôi gói lại cho cậu ngay. Trương Dịch đưa tay ngăn Trần Tử Duy lại, khoan đã, tôi đột nhiên không muốn ăn ở đây nữa. Trần Tử Duy sững người, nhưng vẫn cất tiền đi. Vâng, Trương Tổng. Bà cụ lúc này sốt ruột, cậu làm sao thế? Mua không nổi thì đừng làm ảnh hưởng đến việc buôn bán của tôi. Trứng luộc trà gì mà khinh người như vậy, ai biết trong đó có pha nước tiểu không, cầm cho chó ăn đi. Trương Dịch cười lạnh mắng một câu, sau đó quay người đi sang quầy hàng bán trứng luộc trà bên cạnh. Ông chủ, trứng trà của ông bán thế nào ạ? Ông lão này đã chứng kiến toàn bộ sự việc vừa rồi, vội vàng cười nói, cậu bé, trứng trà của tôi 200 tệ một quả, nghe giọng cậu là người Thiên Hải đến à? Trương Dịch nghe ra giọng ông lão đậm chất Thiên Hải. Hắn không khỏi hỏi, ông chủ, ông cũng là người Thiên Hải đến ạ? Trương Dịch vừa hỏi xong, ánh mắt ông lão bỗng trở nên xa xăm, dường như đang nhớ lại chuyện cũ. Lúc đầu, tôi đến đây cùng ba mẹ, nhà ở khu Quang Minh, thành phố Thiên Hải, mới đó mà đã 70 năm rồi. Vậy chúng ta là đồng hương, tôi lớn lên ở khu Vân Mộ. Trương Dịch mỉm cười chỉ vào trứng luộc trà, ông chủ, tất cả trứng luộc trà của ông đều ở đây sao? Ông lão phe phẩy chiếc quạt, đúng vậy, sao thế? Tôi mua hết. Trương Dịch quay sang nói với Trần Tử Duy, lão Trần, phiền anh trả tiền giúp tôi chuyển khoản cho anh sau. Trần Tử Duy vội vàng chạy đến, cười nói, Trương Tổng nói gì vậy, chỉ là chút trứng luộc trà thôi mà. Hắn ta lấy ra một xấp tiền mặt từ trong ví, ít nhất cũng phải 5-6 vạn, kín đáo đưa cho ông lão. Ông lão ngạc nhiên từ chối, này, nhiều quá, không cần nhiều tiền như vậy. Cậu bé, cậu mua nhiều trứng luộc trà thế này ăn hết sao? Ăn không hết thì ông cứ giữ lấy, khi nào gặp đồng hương bên tôi đến thì mời họ ăn. Trương Dịch chọn một quả trứng có vỏ nứt, lột vỏ rồi cắn một miếng. Không khác gì trứng luộc trà 1 tệ một quả ở quê nhà. Lúc này, bà cụ bán trứng luộc trà bên cạnh thấy ông lão thu được nhiều tiền như vậy, ghen tức đỏ mắt. Vương lão đầu, ông làm cái trò gì thế? Giành khách với tôi hả? Có tin tôi đập nồi của ông không? Trương Dịch thậm chí không thèm liếc nhìn bà ta. Bà cụ còn định tiếp tục mắng chửi, bỗng nhiên từ bên cạnh có một thanh niên cao gầy đi tới, vô tình đạp đổ nồi trứng luộc trà của bà ta xuống đất, hung hăng dẫm lên mấy phát rồi nghênh ngang bỏ đi. Bà cụ quay đầu lại thấy nồi trứng luộc trà của mình rơi hết xuống đất, trời ơi! Kêu lên một tiếng, vội vàng ngẩng đầu tìm người kia. Nhưng dòng người trên phố quá đông, người kia nhanh chóng biến mất trong đám đông, bà ta không kịp đuổi theo. Nồi này có hơn 100 quả trứng luộc trà, có thể bán được 2 vạn tệ. Giờ tất cả đều rơi xuống đất, coi như xong đời. Người thanh niên kia không chỉ hất đổ nồi trứng luộc trà, mà còn hung hăng dẫm lên mấy phát, tất cả trứng luộc trà đều bị dẫm nát. Cho dù có muốn nhặt lên cũng khó. Trần Tử Duy liếc nhìn người thanh niên kia, hắn ta nhớ ra đó là một trong những vệ sĩ của Trương Dịch. Trần Tử Duy cũng không dám nói gì thêm, dù sao bà cụ kia ăn nói sức sực cũng là đáng đời. Hai người ăn một quả trứng luộc trà bên đường, số còn lại đưa cho ông lão. Đối với loại đồ ăn vặt này, họ không ăn quá nhiều. Một lát sau, Trần Tử Duy dẫn Trương Dịch đến một quán cơm thịt kho nhìn có vẻ rất đông khách. Lần này cách làm của Trần Tử Duy văn minh hơn nhiều.
Hắn ta bảo vệ sĩ đưa cho ông chủ một xấp tiền, ông chủ lập tức cười ha hả mời mấy vị khách đang ăn bưng bát cơm ra ngoài, sau đó nhường cả quán cho họ. Trương tổng, kiểu này ngài phải làm quen dần đấy. Trần Tử Duy cười nói, cơm thịt kho quán này rất nổi tiếng, không chỉ ở đảo Đông Cực, mà nhiều du khách nước ngoài đến đây cũng thích ăn. Tôi đã ăn cơm thịt kho ngon nhất ở Quảng Đông rồi, không biết quán này làm thế nào. Trương Dịch cười nói, chắc chắn sẽ làm ngài hài lòng, tôi dám cá. Trần Tử Duy thề thốt. Hai người ngồi vào bàn, mấy vệ sĩ đứng canh ở cửa, không cho người ngoài vào. Rất nhanh, ông chủ đã bưng ra hai bát cơm thịt kho to. Trên bát cơm nóng hổi là thịt kho trong veo óng ánh, Trương Dịch cầm đũa gắp từng miếng cho vào miệng. Ăn loại cơm này không cần phải lịch sự, ăn miếng to mới cảm nhận được vị ngon của nó. Trương tổng, thấy thế nào? Trần Tử Duy mong đợi hỏi. Trương Dịch gật đầu nhẹ, quả thực không tệ. Vẫn ngon hơn cơm thịt kho bán trong căng tin trường đại học. Với những người ngày nào cũng ăn sơn hào hải vị như Trương Dịch, thỉnh thoảng thử món bình dân lại có cảm giác khác biệt. Trương Dịch ăn cơm rất nhanh, còn Trần Tử Duy thì chậm hơn, không dám ăn vội. Vì sợ khi Trương Dịch nói chuyện, mình không kịp trả lời. Trương Dịch ăn hết nửa bát cơm, coi như cũng no rồi. Bữa tối không nên ăn quá no, nếu không sẽ khó tiêu. Ăn xong, Lưu Tử Hào đưa nước súc miệng và khăn giấy tương phi trúc để lau miệng. Trong quán cũng có khăn giấy, nhưng Trương Dịch ra ngoài hầu như không dùng đồ ăn của quán. Cũng không thể nói là hắn ta chảnh. Chỉ là vì nước súc miệng và khăn giấy loại xịn, chỉ cần dùng một lần là bạn sẽ bị chinh phục bởi cảm giác tuyệt vời đó. Đã có điều kiện thì hà cớ gì phải ngược đãi bản thân. Ăn cơm xong, Trương Dịch tiện thể trò chuyện với Trần Tử Duy. Hôm nay, hắn bảo Trần Tử Duy ra ngoài đi dạo cùng mình cũng là muốn tìm một không gian riêng tư để nói chuyện về sự phát triển tương lai của tập đoàn Mediatek. Nhìn tình hình hôm nay, hình như Quách tổng có thành kiến rất lớn với anh. Trần Tử Duy nghe câu này, lông mày hơi nhíu lại, thở dài bất đắc dĩ. Quách tổng đã nắm quyền tập đoàn Mediatek hơn 50 năm, bây giờ bảo ông ta giao quyền ra, chắc chắn ông ta không vui. Vì vậy, bất cứ ai có khả năng đe dọa đến quyền lực của ông ta đều sẽ bị ông ta nhắm vào. Kể cả khi anh được công nhận là người thừa kế tập đoàn sao? Trương Dịch mỉm cười hỏi. Trần Tử Duy nghe vậy liên tục cười khổ. Người thừa kế tập đoàn, đó chẳng qua là mọi người nói vậy thôi. Bây giờ ngài cũng thấy rồi đấy, tập đoàn chúng tôi lão hóa nghiêm trọng. Toàn một lũ người già ngồi không ăn bám, chỉ muốn chiếm lấy vị trí, mỗi tháng lĩnh lương cao, cuối năm còn được chia cổ tức. Tất cả công việc đều do những người trẻ tuổi chúng tôi làm, bọn họ chỉ cần động động mồm mép, mở những cuộc họp vô thưởng vô phạt là được rồi. Tôi được nhiều người gọi là người thừa kế tập đoàn, chẳng qua là vì trong thế hệ trẻ của tập đoàn hiện tại, thực sự không có ai tài giỏi hơn tôi thôi. Trần Tử Duy nói ra tình cảnh khó khăn hiện tại của mình. Nhưng Trương Dịch sẽ không tin hết những lời này, ít nhất hắn cũng không cho rằng hắn ta đang khiêm tốn. Tập đoàn Mediatek là một doanh nghiệp lớn, dù có lão hóa nghiêm trọng cũng không thể để một người bất tài làm phó chủ tịch. Mà theo những gì Trương Dịch biết về Trần Tử Duy, hắn ta thực sự là một người quản lý rất có năng lực. Năng lực của anh ai cũng rõ, nếu không thì anh đã không được đưa lên vị trí này. Ít nhất thì phần lớn công việc của tập đoàn vẫn do anh quản lý, đúng không? Trương Dịch uống một ngụm trà, thản nhiên nói. Trần Tử Duy cười lắc đầu. Những việc tôi quản lý đều là việc vặt vãnh thôi. Những việc lớn, vẫn là do chủ tịch quyết định. Trương Dịch cười nói, đương nhiên rồi, nếu không thì anh cho rằng ông ta ra sức bảo vệ những nhân viên cũ kia để làm gì. Chỉ cần bọn họ còn ở trong tập đoàn, sẽ luôn biết ơn Quách Phượng Nghi. Bất kể Quách Phượng Nghi muốn làm gì, bọn họ đều sẽ ủng hộ. Vì vậy, cho dù Quách Phượng Nghi biết rõ những người này không còn nhiệt huyết để cống hiến, nhưng vẫn giữ chức vụ cho họ. Trần Tử Duy có chút tức giận nói, cứ như vậy thì làm sao tập đoàn phát triển được. Tập đoàn Mediatek đã từng là bá chủ, nhưng bây giờ thì sao? 2. Trần Tử Duy có một số lời không tiện nói ra trước mặt Trương Dịch. Dù sao hiện tại, tập đoàn Mediatek vẫn phải nhìn sắc mặt thịnh thế tập đoàn để kiếm sống. Tuy rằng Trần Tử Duy rất nể phục Trương Dịch, nhưng là một nhà quản lý cấp cao của tập đoàn, hắn ta không thể cam tâm làm kẻ dưới mãi được. Nếu có cơ hội, hắn ta cũng hy vọng tập đoàn Mediatek có thể nắm giữ công nghệ tiên tiến hơn, vượt qua thịnh thế tập đoàn, một lần nữa giành lại ngôi vương trong ngành công nghiệp bán dẫn. Tập đoàn này bây giờ đã già cỗi, nếu cứ tiếp tục như vậy, e là sẽ tàn lụi. Trương Dịch nói, tôi sẽ không để chuyện đó xảy ra. Trần Tử Duy kiên định nói, tuy sẽ rất khó khăn, nhưng những năm qua, tôi vẫn luôn cố gắng thay đổi tập đoàn. Trương Dịch liếc nhìn Trần Tử Duy, cười khẩy. Tôi biết anh đang nghĩ gì, chẳng qua là, dù sao Quách Phượng Nghi cũng đã lớn tuổi, ngày càng lực bất tòng tâm. Cho dù ông ta có thể sống đến 100 tuổi, thì sớm muộn cũng có ngày phải nghỉ hưu. Đến lúc đó, anh sẽ thuận lợi trở thành chủ tịch tập đoàn Mediatek,
sau đó thay đổi mọi thứ theo ý mình, đúng không? Trần Tử Duy trầm mặc một lát, rồi lắc đầu. Tôi đúng là có suy nghĩ đó, nhưng tôi biết chuyện này không đơn giản như vậy. Nếu ông già đó muốn để tôi kế nhiệm, thì đã sớm từ chức rồi, đâu cần đợi đến bây giờ. Thực tế, ông ta định sẽ cháu trai mình học hành đến nơi đến chốn rồi sau này kế thừa vị trí chủ tịch của ông ta. Đây cũng là lý do vì sao ông ta muốn giữ lại nhiều thành viên trong tổ chức của mình đến vậy. Có bọn họ, tương lai khi biểu quyết, sẽ không ai có thể chống lại ý muốn của ông ta. Con gái của Quách Phượng Nghi không quá xuất sắc, căn bản không có tác dụng gì lớn. Nhưng cháu trai của ông ta thì rất có triển vọng, từ nhỏ đã thông minh xuất chúng, lại còn dựa vào năng lực của bản thân thi đậu vào Đại học Ivy League của Phiêu Lượng Quốc. Hiện tại, hắn ta đang học 2 bằng thạc sĩ quản trị kinh doanh, MBA và kế toán. Quách Phượng Nghi rất vừa ý đứa cháu này, dự định bồi dưỡng để hắn ta kế thừa sự nghiệp. Ngay lập tức, hắn ta sẽ về nước, muốn vào tập đoàn làm việc. Đến lúc đó, vị trí người thừa kế của Trần Tử Duy chắc chắn sẽ khó giữ được. Trương Dịch mỉm cười. Anh biết là tốt rồi. Chuyện này dĩ nhiên không thể qua mắt được Trương Dịch. Trước khi đến đảo Đông Cực, hắn đã tỉ mỉ điều tra về cuộc đấu tranh nội bộ phức tạp của tập đoàn Mediatek. Anh cảm thấy mình có hy vọng thắng lợi sao? Trương Dịch khoanh tay trước ngực, mỉm cười nhìn vào mắt Trần Tử Duy. Trần Tử Duy nhìn thấy trong ánh mắt của Trương Dịch những suy nghĩ cực kỳ phức tạp và sâu sắc. Nhưng hắn ta nhanh chóng hiểu được ý của Trương Dịch. Dựa vào lực lượng tôi đang nắm giữ, tuy rằng trong tập đoàn cũng có chút ảnh hưởng, nhưng do chủ tịch Quách vẫn còn khỏe mạnh, mà các cổ đông lớn của tập đoàn cơ bản đều là bạn bè thân thiết của ông ấy, nên tôi không có mấy phần thắng. Vậy nên anh tìm đến tôi, là hy vọng tôi có thể giúp anh ngồi lên vị trí chủ tịch tập đoàn Mediatek. Trương Dịch hỏi thẳng vấn đề này. Câu nói này cũng là điều hắn suy nghĩ từ lâu, hôm nay mới nói ra. Cả hai đều là người tinh ý, những suy nghĩ trong lòng không phải muốn nói là có thể nói ra được, lẫn nhau đều trải qua một loạt quan sát và thăm dò. Cho đến hôm nay, theo một ý nghĩa nào đó, cả hai đã nhìn rõ tâm tư của đối phương. Đặc biệt là trước mặt Quách Phượng Nghi, việc Trần Tử Duy thể hiện sự cản trở, cùng với việc Trương Dịch giúp Trần Tử Duy mở lời nói chuyện. Tất cả đều là để truyền tải thông tin. Trần Tử Duy cũng không giấu giếm, nói thẳng, nội bộ tập đoàn Mediatek, phe cánh của chủ tịch Quách thế lực rất lớn, lại còn đoàn kết như một khối. Chỉ bằng vào lực lượng tôi nắm giữ căn bản không đủ để chống lại bọn họ. Vì vậy, tôi chỉ có thể tìm kiếm lực lượng bên ngoài để phá vỡ sự hạn chế này. Mà hiện tại, chỉ có tập đoàn Thịnh Thế nắm giữ công nghệ in chip mới có năng lực tạo ra ảnh hưởng đối với tập đoàn Mediatek. Trần Tử Duy khẽ vuốt cằm, cho nên, Trương Tổng, tôi rất cần sự giúp đỡ của ngài, mong ngài có thể giúp tôi. Lời đã nói rõ ràng, vậy thì dễ nói chuyện rồi. Trương Dịch uống một ngụm trà, xoay xoay tách trà trong tay một lát, rồi mới thản nhiên nói, muốn tôi hỗ trợ, anh biết mình cần phải trả giá gì không? Ngài cứ nói yêu cầu, nếu tôi làm được, nhất định sẽ cố gắng hết sức để đáp ứng. Lời nói của Trần Tử Duy rất chừng mực. Ngài cứ việc nói yêu cầu, nhưng điều kiện tiên quyết là tôi phải làm được. Mà cái này cố gắng hết sức để đáp ứng, nói cách khác, chỉ cần nằm trong phạm vi hợp lý là được. Trương Dịch cười khẩy. Tập đoàn Mediatek trong mắt tôi chẳng là gì cả. Nếu tôi muốn cho các người phá sản, chỉ là chuyện trong vài phút. Trương Dịch không hề khách sáo với Trần Tử Duy. Hiện tại, mọi người đang ngồi vào bàn đàm phán, vậy thì cứ nói thẳng điều kiện của mình ra. Trần Tử Duy hy vọng Trương Dịch có thể giúp hắn ta giành lấy quyền kiểm soát tập đoàn Mediatek, nhưng Trương Dịch không phải người dễ dàng giúp đỡ ai mà không có lợi ích. Trước tiên, anh phải chứng minh giá trị của mình. Sắc mặt Trần Tử Duy biến đổi, cảm thấy Trương Dịch nói chuyện quá thẳng thắn. Nhưng cũng may, hắn ta đã sớm hiểu tính cách của Trương Dịch nên cũng không thấy bị nhắm vào. Đúng vậy, hiện giờ tập đoàn Mediatek rất cần kỹ thuật trong tay ngài. Nhưng chúng tôi cũng có thể mang lại cho ngài nguồn thu nhập lớn, phải không? Làm ăn vốn là chuyện đôi bên cùng có lợi. Tuy rất cảm ơn ngài, nhưng chúng tôi cũng không thể để ngài sử dụng kỹ thuật một cách vô ích. Trần Tử Duy nói với giọng điệu không kiêu ngạo cũng không tự ti. Trương Dịch nhíu mày. Anh nói đúng, nhưng phải nhớ hai điều. Thứ nhất, quyền quyết định nằm trong tay tôi. Việc làm ăn này có làm hay không là do tôi quyết định. Cho nên, dù là anh, Quách Phượng Nghi hay bất cứ ai trong tập đoàn Mediatek muốn ăn cơm thì phải xem tâm trạng tôi có vui hay không. Còn điểm thứ hai, hiện tại anh vẫn chưa có đủ quyền kiểm soát tập đoàn Mediatek. Vị thế của chúng ta trong giao dịch này, ngay từ đầu đã không ngang bằng. Lời nói của Trương Dịch vô cùng thẳng thừng, thậm chí có thể nói là tàn nhẫn. Lý do hắn đến đảo Đông Cực, một mặt là vì hắn khá thưởng thức Trần Tử Duy, mặt khác, hắn cũng có ý đồ với tập đoàn Mediatek. Đảo Đông Cực không có hoạt động kinh doanh của hắn, nhưng hắn lại hy vọng mở rộng bản đồ đế chế kinh doanh của mình đến đây. Có kiếm được tiền hay không tạm thời chưa nói đến,
Hắn rất hy vọng tương lai khi làm nên việc lớn có thể đóng góp một phần sức lực của mình. Dù sao đây cũng là hy vọng trong lòng toàn thể người dân Trung Quốc. Nói cách khác, với vị thế của Trần Tử Duy trong suy nghĩ của Trương Dịch, vẫn chưa đủ tư cách để hắn lặn lội đến tận nơi khỉ ho cò gáy này. Ngay cả những nhân vật tầm cỡ ở Phiêu Lượng Quốc nhiều lần mời hắn sang, Trương Dịch cũng chẳng thèm để ý. Mồ hôi lạnh trên trán Trần Tử Duy từ từ chảy xuống. Lời nói cứng rắn lạnh lùng của Trương Dịch như một thanh kiếm sắc bén, đâm thẳng vào tim hắn. Lúc này, hai người hoàn toàn không còn vẻ chuyện trò vui vẻ như vừa rồi. Trong thương trường, giao dịch lợi ích đều rất trần trụi, coi trọng sự trao đổi ngang giá. Chẳng ai làm ăn thua lỗ cả. Trần Tử Duy cung kính hỏi, Trương Tổng, vậy tôi có thể hỏi một câu, nếu muốn ngài giúp tôi cần phải dâng hiến điều gì? Nhìn Trần Tử Duy cúi đầu trước mặt mình, khóe miệng Trương Dịch khẽ nhếch lên. Trần Tử Duy là một người có dã tâm, sẽ không cam chịu sống dưới trướng người khác. Trừ phi có đủ sức mạnh để khống chế hắn. Đương nhiên, Trương Dịch rất tự tin vào bản thân. Thứ tôi muốn rất đơn giản, anh lại đây, tôi nói cho anh biết. Trần Tử Duy ghé tai lại gần. Trương Dịch thì thầm vài câu. Sau khi nghe xong, mắt Trần Tử Duy bỗng nhiên trợn to. Chỉ cần anh đồng ý điều kiện này, tôi có thể đảm bảo tương lai anh nhất định sẽ là chủ tịch tập đoàn Mediatek. Trần Tử Duy kinh ngạc trước điều kiện Trương Dịch đưa ra, lâu không trả lời. Bởi vì chuyện mà Trương Dịch nói, trong mắt người thường quả thực là không thể tưởng tượng nổi, thậm chí có chút hoang đường. Nhưng vì chuyện này do Trương Dịch nói ra, nên Trần Tử Duy biết hắn không hề nói đùa. Hắn thật sự muốn làm một chuyện động trời. Trần Tử Duy không thể đưa ra câu trả lời ngay lập tức, bởi vì chuyện này quá trọng đại, một mình hắn ta không thể quyết định được. Hắn cần ta quay trở về, bàn bạc kỹ hơn với nhóm đồng sự để tìm ra một quyết định chính xác. Trương Dịch hiểu rằng không thể có ngay câu trả lời từ đối phương, nên chỉ vỗ vai hắn, tỏ vẻ thấu hiểu. Cứ suy nghĩ cho kỹ đi, thực ra với cậu, mọi chuyện cũng chẳng khác biệt là bao. Hoặc là cả đời làm thuê cho nhà họ Quách mà chẳng thu về được gì. Hoặc là làm cho tôi, nhưng với cơ hội trở thành chủ tịch tập đoàn Mediatek. Hắn ghé sát tai Trần Tử Duy, khẽ thì thầm, anh cũng biết, tôi là kiểu người lười nhác, không thích can thiệp vào hoạt động của các công ty con. Kỳ tích như việc ra mắt Mediatek thoại hay công nghệ gạo cũng đều tự họ làm cả. Nói xong, Trương Dịch rời khỏi quán ăn, để lại Trần Tử Duy ngồi đó, gương mặt lộ rõ vẻ bối rối. Trần Tử Duy chau mày, lòng đầy xáo trộn. Trở lại khách sạn, Trương Dịch thấy Lâm Hiểu Linh đã đứng chờ sẵn. Cô dịu dàng giúp hắn cởi áo khoác, mỉm cười, hôm nay anh vất vả rồi, có muốn đi tắm trước không? Trương Dịch liếc nhìn cô, môi nhếch nhẹ, thế nào? Anh mới về, em đã không nhịn được nữa à? Hiểu Linh đỏ mặt, trách yêu, nghĩ linh tinh gì thế? Em nghĩ gì, anh nghĩ cái đó. Dù ngoài miệng đùa cợt, Trương Dịch vẫn đá đôi giày khỏi chân, rồi điềm nhiên nhận đôi dép lê từ tay cô. Hắn không mấy bận tâm đến lời trêu ghẹo của mình, bởi tâm trí lúc này đã đổ dồn về những kế hoạch lớn hơn. Hắn luôn tin rằng, phụ nữ dù đẹp đến đâu cũng chỉ là chút gia vị cho cuộc sống. Với hắn, sự nghiệp mới là thứ đem lại cảm giác chinh phục và thành công. Trương Dịch nằm dài trên ghế sofa, bật tivi và lướt qua các chương trình. Lâm Hiểu Linh như người vợ tảo tần, mang nước rửa chân và pha trà cho Trương Dịch. Cô quỳ trên thảm, giúp hắn cởi tất, xoa bóp đôi chân sau ngày dài. Nhìn dáng vẻ ân cần ấy, Trương Dịch không nhịn được trêu, em giỏi hầu hạ thế này, chắc chắn là được đào tạo bài bản rồi nhỉ. Hiểu Linh mỉm cười, người ta từng học qua lớp phụ nữ hoàn hảo mà. Hầu hạ chồng là bài học cơ bản nhất đấy. Nghe vậy, Trương Dịch chỉ khẽ gật đầu. Những chương trình như thế thường mang danh lớp dạy lễ nghi quý tộc, nhưng thực chất là cách để phụ nữ học nắm bắt tâm lý đàn ông có tiền. Dù được phục vụ tận tình, Trương Dịch cũng không mấy cảm động. Hắn đã quen với những sự chăm sóc cầu kỳ hơn thế, từ cả tá nhân viên trong quá khứ. Với hắn đây chỉ là một sự giải trí tạm thời. Anh đã xong việc ở đây, em có muốn đi cùng anh không? Trương Dịch hỏi. Lâm Hiểu Linh nghe xong lời Trương Dịch, khuôn mặt không giấu nổi sự vui mừng, cô thốt lên. Đương nhiên em muốn đi cùng anh rồi, Trương Tổng. Dù sao, em bây giờ cũng đã là người của anh. Đôi má cô ửng đỏ, dáng vẻ như một cô gái nhỏ ngượng ngùng. Trương Dịch khẽ nhếch môi, nụ cười đầy vẻ bí hiểm. Hắn thầm nghĩ, cô gái này thật giỏi diễn, kỹ năng có thể nói là bậc thầy, nhưng hắn chẳng bận tâm. Đàn ông bình thường nhận ra phụ nữ đang diễn, cũng không phá vỡ màn kịch ấy, bởi họ hiểu, như thế mới thú vị. Giống như nuôi một chú mèo, đôi lúc nhìn nó giở trò tinh nghịch cũng là một kiểu niềm vui nho nhỏ. Vậy quyết định thế đi, Trương Dịch nói gọn, tựa lưng vào ghế sofa, nhắm mắt lại. Hắn bắt đầu cân nhắc cách lợi dụng cầu nối Mediatek để thâm nhập thị trường đảo Đông Cực. Kế hoạch xa hơn, hắn muốn kiểm soát toàn bộ huyết mạch kinh tế của tập đoàn Mediatek. Bỗng, tiếng gõ cửa cắt ngang dòng suy nghĩ của hắn. Cốc cốc cốc.
Trương Dịch từ từ mở mắt, Lâm Hiểu Linh lập tức đứng dậy, nhanh chóng ra mở cửa. Ai đấy? Lâm tiểu thư, tôi là Phương Viên, có việc cần báo với Trương tổng.